Thiên Thần, ngươi chạy không thoát đâu. Ngay cả khi ngươi có là lính đặc chủng nhất thế giới, nhưng bây giờ ngươi chỉ là một con chó hoang. Chỉ một mình tao đuổi được 3 vạn quân địch tàn ác. Báo cáo chỉ huy, tôi là Kiều Thiên Thần. Tôi đã bị bao vây bởi 3 vạn quân địch. Cách trung tâm 500 mét. Yêu cầu pháo binh hỗ trợ. Kiều Thiên Thần, ngươi điên rồi. Vừa rồi không phải là pháo bom sao? Ta đã chết chưa? Tiểu mỹ nữ ngoan nào. Ha ha ha. Ngươi càng hét to, ta càng phấn khích. Ha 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 ha. Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế Chiếu viết, chấm có 5 cô con gái, riêng Trường Ninh công chúa. Thông minh, lanh lợi, đàng hoàng, đức độ. Vì vậy, đặc biệt chọn công chúa Trường Ninh kết hôn với đại vương nước Hung Đô, tạo mối giao hảo giữa hai nước, đời đời bền vững. Khâm Thử, sao ta khổ thế này? Thân là công chúa Đại Ngụy, nhưng bị buộc phải kết hôn với ngoại quốc. Trốn thoát được, lại rơi vào tay hai tên thú dữ này. Không được, ta không thể để hai con thú này làm ông ấy mình. Tao giết mày. Tao giết mày. Còn muốn giết tao? Rượu mời không uống, lại muốn uống rượu phạt. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Ngươi là quỷ sao? Đừng đến đây, đừng qua đây, nếu còn oán hận gì, cũng đừng tìm đến ta. Ta không quen biết người. Cô nương, trên đời làm gì có ma quỷ? Tay còn nóng. Hình như hắn không phải ma. Cô đối xử với ân nhân cứu mình thế này sao? Cảm ơn công tử đã cứu ta. Cô nương, nơi này là nơi nào? Công tử, đây là thôn Trượng Phú ở biên giới Tử Châu. 3 ngày trước, người Hung Nô chiếm Tử Châu. Nếu không phải vừa rồi công tử cứu ta, ta sợ là chết mất. Hung Đô xâm lược. Xem ra, một lần nữa. Trái tim bất tử. Đằng kia, đừng để chúng chạy thoát. Các chiến binh nâng cao vũ khí của mình. Để phụ nữ ở lại. Giết tất cả đàn ông. Không, không được giết họ. Người đã quên vua cha đã nói gì sao? Người sống hữu ích hơn người chết. Họ sẽ là chiến binh của quân đội Hung Nô. Một lũ man dợ. Ta liều chết với ngươi. Trưởng làng, ngài xem. Có phải là hắn không? Hắn đã chết rồi mà. Sao lại sống lại vậy? Tiểu tử, có thể theo chúng ta, đầu quân cho Hung Nô. Ngươi, không tồi. Một lũ man dợ, ta sẽ giết lũ chúng mày. Ha ha ha. Ngươi nghe đây, bổn tướng sẽ chiến đấu công bằng với ngươi. Nếu ngươi thắng, bổn tướng sẽ thả ngươi đi. Nếu ngươi thua, bổn tướng cũng không giết ngươi. Ngươi chỉ cần giết tất cả dân làng ở đây. Sau đó, ta sẽ đối xử với người hào phóng. Sao nào? Có muốn thử không? Ta giết người như một con gà. Xuống ngựa và chết đi. Thật là một tên khốn. Triều đình đã thông báo để sơ tán. Nếu không phải vì hắn rơi xuống nước, Hung Nô cũng không bắt được chúng ta. Tại sao hắn không chết vì bạo bệnh hơn 10 năm trước? Điều này đã làm cho tất cả chúng ta sẽ đau khổ. Ngô Tam,
quân tiếp viện của Đại Ngụy sẽ sớm đến đây. Chúng ta cũng nên nhanh rời đi. Tốt. Rất tốt. Bổn tướng ngưỡng mộ lòng dũng cảm của ngươi. Là đao pháp gì? Thanh đao này có thể giết ngươi. Thả Ngô Tam tướng quân ra. Đừng nói nhảm nữa, ta sẽ cho ngươi thời gian 3 phút, hãy lập tức rời đi. Hoặc ta sẽ giết ngươi. Ha ha ha. Ngươi thực sự nghĩ mình đã thắng sao? Các tướng nghe lệnh. Nếu hắn dám, hãy giết tất cả dân làng ở đây. Nếu hắn dám, hãy giết tất cả dân làng ở đây. Hãy bỏ ta ra. Thằng ngốc, thả Ngô tướng quân ra. Người sẽ giết cả làng đó. Ôi, thật là một thảm họa. Không thể ngờ ngôi làng của chúng ta lại bị hủy hoại trong tay một kẻ ngốc. Thằng khốn, mày có còn là người dân ở đây không? Sao lại ác độc vậy? Kiều công tử, đừng nghe những gì họ nói, mau chạy đi, tương lai hãy trả thù cho chúng ta. Đồ khốn! Ngươi không sợ ta sẽ giết người sao? Nếu ngươi giết ta, tất cả mọi người ở đây sẽ chết cùng ngươi. Bao gồm cả người bên cạnh ngươi. Cả mỹ nhân kia nữa, không biết xấu hổ. Kiều công tử, chạy đi, đừng lo cho ta. Ngô Tam, ngươi thắng rồi. Người đâu? Trói hắn sau mông ngựa của ta. Cho hắn nếm mùi chịu khổ. Những người khác, mang tất cả đi. Đứng lên, nhanh lên. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Tướng quân, mật thám hồi báo, làng Trượng Phu vườn không nhà trống. Vẫn chậm một bước, công chúa biến mất ở khu vực này. Chắc bị bắt đi rồi. Tướng quân, chúng ta có nên tiếp tục đuổi theo không? Đuổi. Quân hùng nô xâm chiếm biên giới Đại Ngụy và cướp của giết người, thù này phải báo. Kiều công tử, vết thương này. Không sao. Ta đã từng tham gia khóa huấn luyện ma quỷ, được kéo bởi một chiếc xe jeep, đây chỉ là chuyện nhỏ. Xe jeep. Một kẻ ngốc thì vẫn là kẻ ngốc, miệng đầy những lời làm nhảm. Ta nói cô nương, cô phải giữ đôi mắt mình mở to mà nhìn rõ. Chúng ta bị quân hùng nô bắt đến đây. Hừ, tất cả là do tên ngốc đó. Câm miệng. Nếu như không phải vừa rồi thiên thần liều mạng, chúng ta đã chết. Trưởng làng, đừng thiên vị tên ngốc này nữa. Người hung nô không muốn giết chúng ta. Nếu không có đứa nhóc này quậy, họ đã để chúng ta đi. Người hung nô rất tàn bạo. Chúng xâm chiếm, cướp bóc. Sao chúng lại để chúng ta đi? Chúng sẽ chỉ giày vào chúng ta đến chết. Cô nương, sao cô lại nói vậy? Kiều công tử không biết gì sao? Quân hung nô liên tục bắt người dân. Chúng đẩy người dân ra chiến trường chịu chết. Lần sau quân hung nô tiến đánh, sợ rằng chúng ta đều sẽ chết. Lũ đáng ghét. Một ngày nào đó, ta sẽ san bằng chúng. Này, Tiểu Huyền. Tiểu Huyền. Tiểu Huyền, đừng làm mẹ sợ. Tiểu Huyền, ta biết chút y thuật, để ta xem thử. Đứa trẻ này mạch không đập nữa. Cái gì? Vậy là đã chết sao? Lúc nãy, nó trông vẫn rất ổn mà. Tại sao đột ngột qua đời? Tam nương, để ta xem. Đồ khốn. Đừng lại gần con ta. Ta liều mạng với ngươi. Ngươi có còn nhân tính không? Con trẻ mà đã chết như vậy. Chết rồi còn không để nó yên. Tránh ra nếu không muốn con mình chết. Bây giờ mạch nó đã không đập nữa, không có nghĩa là đã chết. Đại nương, Tiểu Huyền có tiền sử đau tim không? Đau tim? Là cái gì? Đã từng có một đại phu nói, Tiểu Huyền có trái tim không khỏe. Ta đoán đúng rồi.
Thật lỗ bịch khi một kẻ ngốc muốn cứu ai đó. Quả nhiên, hắn là một tên ngốc hơn 10 năm. Muốn cứu người đã chết. Chỉ có kẻ ngốc mới nghĩ ra được. Kiều Thiên Thần, không thể cứu nó sống lại được đâu. Công tử này có gì đặc biệt? Liệu thực sự biết cách hồi sinh người chết sao? Mà sao ta chưa thấy cách cứu người kiểu này bao giờ? Này! Ngón tay cử động rồi. Tiểu Huyền à, tên ngốc này thực sự đã cứu sống người, mèo mù gặp cá rán thôi. Ta không tin rằng một tên ngốc có thể hồi sinh đứa trẻ. Việc này sao có thể nhỉ? Công tử đã thực hiện nó thế nào? Ôi, Thiên Thần! Cảm ơn cậu đã cứu Tiểu Huyền, đại nương, cảm tạ ơn cứu mạng của cậu. Đại nương, đứng dậy trước đi. Đại nương, ta chỉ làm việc nên làm. Mạng người còn cứu được thì sẽ cứu. Ngươi muốn làm gì? Đưa tất cả chúng đi. Khởi bẩm đại vương. Các tù nhân đã được đưa đến. Ngô tướng quân đã vất vả rồi. Tạ đại vương. Bản vương có tấm lòng thương dân. Ngày nay hoàng đế đại ngụy suy sụp và bất tài. Để dân chúng sống trong cảnh túng quẫn. Bản vương thừa lệnh của trời. Phái binh đi giải cứu. Quốc sư đây cũng là người của đại ngụy. Nhưng đại ngụy không biết dùng người. Hãy từ bỏ bóng tối và hướng về ánh sáng. Hãy đến với đất nước Hung Đô. Các người sẽ được người Hung Đô bảo vệ nếu sẵn sàng đầu hàng. Tại hạ cảm tạ ơn cứu mạng của đại vương năm xưa. Các vị, bản thân ta là người dân đại ngụy. Ở đây, ta xin đảm bảo, miễn là các vị sẵn sàng đầu hàng, đại vương sẽ đối đãi tốt với mọi người. Thằng chó đẻ mày thật biết cách vẫy đuôi mừng chủ. Đồ ngốc, ngươi thì biết gì? Quốc sư, người biết thời thế mới là anh hùng. Đại vương, chúng tôi sẵn sàng trở thành thần dân của Hung Đô, hãy tha mạng cho chúng tôi. Đại vương, nghe nói binh lính Hung Đô dũng mãnh vô cùng. Ta tin rằng đại vương sẽ có thể thống nhất đại ngụy trong thời gian tới. Ngươi già rồi mà không biết xấu hổ, không muốn thì thôi, sao chửi ta, thằng khốn. Dám chỉ về đại ngụy, ha ha ha, nực cười. Hôm nay ngươi giết ta đi, trong tương lai, đại ngụy của ta sẽ đánh bại các ngươi, trả thù cho chúng ta. Hỗn xược, người đâu? Lôi nó ra ngoài, chặt nó cho chó ăn. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Tổ gan, Kiều Thiên Thần, sao người dám đích thân ám sát đại vương? Người đâu? Kéo hắn ra ngoài. Chàm, khoan đã. Đại vương, tên ngốc này. Giết một số chiến binh Hung Đô. Đại vương, đừng bao giờ tha cho hắn. Đúng, thưa đại vương. Tiểu tử này thật to gan. Dám ám sát đại vương, cầu xin đại vương để ta tự tay giết hắn cho đại vương. Hảo hài tử. Ngươi là người đầu tiên dám đối đầu trực diện với bản vương. Nếu ta không lầm, ngươi là người đã đánh bại tướng quân Ngô Tam của ta. Kiều Thiên Thần. Đại vương, chỉ là do thần bất cẩn nhất thời coi thường kẻ địch. Vô tình, đứa trẻ này đã lợi dụng sơ hở. Vậy thì sao? Ngươi có thể đánh bại được tướng của ta là có phần hơn người. Bây giờ ngươi là tù nhân của ta ở Hung Đô. Sao không quy thuận ta? Làm việc cho bản vương. Vinh hoa và phú quý, bản vương có thể thỏa mãn ngươi. Ta chưa bao giờ nghĩ đến sẽ thành một kẻ phản bội. Phụ vương, người này có tài. Nếu có thể khuất phục, nhất định Hung Đô sẽ có thêm một vị tướng tài. Công chúa sai rồi. Sự nghiệp của Hung Đô đâu phải trò trẻ con. Đừng bận tâm đến người này, nên loại bỏ hắn càng sớm càng tốt. Quốc sư đúng là độc ác. Đối xử với đồng bào mình như thế này, nếu tương lai người Hung Đô gặp nạn, chắc quốc sư cũng sẽ như hôm nay, đâm lén sau lưng người Hung Đô. Công chúa nói đùa. Đại vương có ơn cứu mạng ta, lòng trung thành của ta có thiên địa chứng giám. Đủ rồi. Hai người không cần tranh cãi nữa. Như Nguyệt,
Những ngày con đi vắng, quốc sư đã làm thơ tặng người lính hung nô của ta. Đại ngụy các ngươi luôn khoe khoang về sự thịnh vượng của văn hóa và nghi thức. Nhìn sang các nước láng giềng, hung nô chúng ta cũng làm thơ. Chính là quốc sư đã làm ra nó. Miễn là trong các người có người làm thơ sánh ngang quốc sư, bản vương sẽ thả người đó đi. Bài thơ của bản quan làm ra để ca ngợi đồng hành cùng ba quân chinh phục thế giới. Nghe này. Chiến binh hung nô với giáo dài, Ngô tướng quân cùng Mã Chính Phi. Đại vương mưu phạt tâm công, đại ngụy sợ khó sẽ quy hàng. Xã tắc từ đây vững bền, Giang Sơn từ đây đổi mới. Tốt, thơ hay, bài thơ rất hay. Đại vương, vẫn còn 2 câu nữa. Phe nào cũng ngỡ ngàng tái nhợt. Biên giới hung nô trải ngàn dặm. Ha ha ha, tốt, làm tốt lá. Bài thơ hay. Bài thơ này tràn đầy tinh thần. Quân hung nô sẽ khát khao vùng đất đại ngụy. 8 ký tự khát vọng đồng bằng miền Trung ẩn chứa trong đó. Quốc sư rất có tâm. Cảm ơn đại vương. Ai trong số các ngươi có thể làm thơ được? Thằng khốn này cũng xứng đáng được gọi là quốc sư. Bẩm đại vương, tiểu nhân muốn thử. Nếu bài thơ của tiểu nhân làm hài lòng đại vương, xin đại vương hãy giết hắn. Được. Ta hứa với ngươi. Ta muốn nghe những kiệt tác ngươi có thể làm. Kiều Thiên Thần, lần này ngươi chết rồi. Bài thơ này của ta là cảm xúc khi lần đầu tiên ta nhìn thấy chiếc túi vải. Nhìn từ xa, chiếc túi có vẻ tối, mỏng ở trên và dày phía dưới. Lật lại một ngày nào đó, mặt dưới mỏng hơn và mặt trên dày hơn. Khốn khiếp. Không có ý nghĩa. Ta thực sự không hiểu. Nếu ngươi còn nói nhảm, bản vương sẽ lấy mạng người. Xin tha tội, xin hãy tha tội. Đại ngụy luôn tự hào nói, gọi hung nô là kẻ man dợ. Hiện nay, ngay cả những bài thơ quốc sư của ta tùy tiện làm cũng không bằng. Xem ra cái gọi là sự kế thừa văn học và đạo giáo của đại ngụy các ngươi, đó chỉ là hư vinh. Bản vương sẽ cho các ngươi nửa canh giờ nữa. Thời gian này, nếu vẫn làm những bài thơ ở cấp độ này, đừng trách bản vương vô tình. Một con chó nhỏ vẫy đuôi, là một vài câu thơ định hót, cũng xứng làm quốc sư. Các ngươi thực sự là một lũ man dợ. Loại rác này xứng đáng được gọi là quốc sư sao? Hỗn xược, Kiều Thiên Thần. Đồ phế vật, ngươi có tư cách gì để làm thơ? Ta muốn xem. Ngươi làm thế nào? Ta đây, từ làng trượng phu sinh ra, trốn hoang dã nương mình. Ngẫm thù lớn há đội trời chung. Căm giặc nước thề không cùng sống. Đau lòng nhức óc, đã 10 mấy năm trời. Nếm mật nằm gai, há phải một hai sớm tối. Ôi, thơ hay quá. Mặc dù ta không hiểu, nhưng ta nghe khẩu khí, uy lực hơn quốc sư. Đại vương, tên này muốn chết rồi. Hắn dám gọi chúng ta là những tên man dợ. Ngươi, sao ngươi dám trêu chọc bản vương? Kéo hắn ra ngoài cho bản vương, chàm. Khoan đã. Phụ vương hãy bình tĩnh. Chỉ chút thời gian, người này có thể làm thơ tốt như vậy. Xem ra cũng có chút kỹ năng. Bổn công chúa sẽ cho người cơ hội cuối. Là một bài thơ ca ngợi ta. Ngừng chơi trò bịp bợm, không thì đầu người sẽ rơi xuống. Xem ra các người không ngốc. Ta sẽ làm một bài thơ cho hung nô các người chứ không phải cho cô. Văn thơ đại ngụy của ta đã được truyền lại hàng ngàn năm. Hôm nay, ta sẽ cho lũ man dợ các ngươi mở rộng tầm mắt. Núi tuyết tối Tử Châu vĩ đại. Nhìn hung nô từ thành trì cô đơn. Hoàng đế mặc giáp vàng trăm trận. Không diệt được hung nô, không trở về. Lời hay, toàn là lời hay. Không thắng, sẽ không trở về. Đàn ông, nên như vậy.
Hoàng đế mặc giáp vàng trăm trận, không thắng, sẽ không trở về. Thật không ngờ, Kiều công tử đã có võ công cao như vậy, còn làm được thơ hay nữa. Người đàn ông này xem ra rất mạnh mẽ. Câu này hay đấy, không thắng được sẽ không trở về. Nếu ta có được người này, Giang Sơn này cần gì phải lo nữa. Kiều Thiên Thần, người muốn chết. Đại vương, hắn không có ý định đầu hàng. Nếu người thả hắn về, chính là thả hổ về rừng. Đại vương, càng sớm càng tốt, phải giết người đàn ông này. Người đâu? Theo lệnh ta, hạ gục tên này. Người muốn giết ta, chỉ bằng vài người này sao? Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập Kiều nhật Thiên các Thần, video mới nhất. đừng bốc đồng. Tại sao ngươi thả ta ra? Tốt nhất cô nên im miệng, bằng không đừng trách ta cắt cổ ngươi. Kiều Thiên Thần, ngươi buông công chúa ra. Nếu ngươi làm tổn thương một sợi tóc con gái ta, bản vương sẽ cắt ngươi thành từng mảnh. Đừng qua đây. Lùi lại. Ta đã thấy các người vô liêm sỉ thế nào, đừng hòng ta tin ngươi lần này, chúng ta sẽ đi bây giờ hoặc ta sẽ giết cô ta. Phụ vương, giết hắn ta đi. Chiến binh như chúng ta không bao giờ sợ cái chết. Kiều Thiên Thần, bản vương đồng ý. Miễn là ngươi thả công chúa ra, bản vương sẽ để ngươi đi ngay, không nuốt lời. Được, khi chúng ta đến biên giới Đại Ngụy, ta sẽ thả cô ấy ra, nếu không sẽ để con gái ông chôn cùng chúng ta. Kiều Thiên Thần, thả công chúa ra, đại vương chỉ muốn mạng sống của ngươi. Ngươi không nói sẽ dẫn chúng ta đi cùng, ngươi muốn tất cả phải chết chung với ngươi sao? Kiều Thiên Thần, cứu tất cả chúng ta bằng cuộc sống của chính ngươi, cả làng sẽ đánh giá cao ngươi. Mau thả công chúa đi. Ta cho ngươi 10 giây để suy nghĩ. Nếu không đồng ý, ta sẽ giết cô ta. Cẩn thận. Người này sao có thể quen thuộc như vậy? Đại vương, cô nương là Trường Ninh, công chúa của Đại Ngụy. Cái gì? Cô nương là công chúa hoàng gia Trường Ninh? Không phải trước đây, Đại Ngụy cử công chúa đến Hung Nô kết hôn. Đúng vậy. Trường Ninh công chúa, trên đường đến đây bị mất tích. Ta đã cử người đi tìm. Không ngờ giờ công chúa lại ở đây. Trường Ninh công chúa, cô là một món quà từ hoàng đế Đại Ngụy gửi đến Hung Nô. Tuân theo quy tắc của Đại Ngụy, cô đã là một phụ nữ thuộc vương quốc Hung Nô của ta. Đến với bản vương có thể tha cho cô tội phản nghịch. Ngươi đừng có mơ. Ngay cả khi ngươi giết ta, ta sẽ không bao giờ kết hôn với ngươi. Ha ha ha. Trường Ninh công chúa, cô nên suy nghĩ cho kỹ. Hai nước sẽ thế nào? Công chúa có tư tình riêng. Không chỉ ta, người Hung Nô không thể chịu đựng được. Ngay cả khi cô có về Đại Ngụy, cũng không có trốn dung thân. Nếu phụ hoàng trừng phạt, ta sẽ tự kết liễu mình. Nhưng sự trong sạch của ta sẽ không để ngươi làm ông ấy. Nói hay lắm. Các ngươi chỉ là những tên hề. Làm ông ấy đến công chúa Đại Ngụy là suy nghĩ viển vông. Thời gian đã đến, các ngươi thả hay không thả? Công chúa là tấm thân ngàn vàng. Đừng làm hại. Đại vương, ngôn ngữ ký hiệu riêng nhé quý vị. Được. Kiều Thiên Thần, ta hứa sẽ để ngươi rời đi. Nhưng dám làm tổn thương công chúa Như Nguyệt, bản vương sẽ không bao giờ tha cho ngươi. Ta biết phụ vương ta, ông ấy sẽ không dễ dàng để ngươi rời khỏi Hung Nô. Hãy thả ta ra và ta hứa ngươi có thể rời đi một cách an toàn. Nếu ta tin các người lần nữa, ta đúng là một kẻ ngốc. Ta nói với cô, kể cả có chết, ta cũng phải mang cô theo. Tướng quân, lát nữa ta sẽ tạo ra náo động. Hãy chắc chắn có thể. Bắn Kiều Thiên Thần. Đừng lo, kỹ năng bắn tên của ta bách phát bách trúng. Dừng lại. Tiểu tử, không chịu thả công chúa. Đừng nghĩ đến việc rời khỏi đây. Chà, còn có một mỹ nhân nữa ở đây. Tiểu tử, để lại cho ta tiểu mỹ nhân này.
Ta nghe nói đó là công chúa của Đại Ngụy. Chắc chắn không bình thường, ha ha ha. Chó ngoan tránh đường. Đại vương đã hứa để cho chúng ta đi, các ngươi làm vậy là muốn chết. Đại tướng quân, chuẩn bị. Đại vương đồng ý, chúng ta không đồng ý. Hàng trăm năm nay, không ai từ Đại Ngụy có thể sống sót ra khỏi đây. Người hung nô, thề bảo vệ công chúa của mình. Không ổn. Họ đang cố tình trì hoãn. Có nghĩa là họ sẽ không để chúng ta đi. Họ không quan tâm đến sống chết của công chúa. Đây là địa điểm hoàn hảo để phục kích. Nếu đó là ta cũng sẽ ở đây để phục kích và bắn kẻ thù. Chúng ở kia. Chết tiệt. Sao hắn biết chúng ta phục kích? Cung đã dâng rồi, có nhìn thấy cũng phải bắn thôi. Công tử, cẩn thận. Ngươi đang làm gì thế? Lẽ nào muốn ám sát bổn công chúa sao? Xem ta các người đã không ghi nhớ lời nói của ta. Tránh ra nếu không muốn công chúa của mình chết. Tránh sang một bên. Tướng quân, ngài có ý muốn giết công chúa bằng mũi tên vừa rồi sao? Tiểu tử này đe dọa ta với công chúa. Nó quá đáng ghét. Nếu không giết tên tiểu tử này, bổn tướng khó mà nuốt trôi nỗi nhục này. Tướng quân, đại vương đã order trên toàn quốc, không được làm tổn thương công chúa. Trong nước không giết được tên tiểu tử này. Chúng ta hãy bố trí đi theo, hành động khẩn trương. Đừng để công chúa phải gặp nguy hiểm. Chắc chắn phải vậy rồi. Kiều Thiên Thần, trước mặt là biên giới của Đại Ngụy. Khi nào ngươi thả ta đi? Nếu ta để cô đi bây giờ, những người lính hung nô phía sau sẽ tràn lên, không phải chúng ta sẽ chết sao? Vậy đến bao giờ ngươi mới thả ta đi? Khi chúng ta vào sâu Đại Ngụy, ta sẽ để cô đi. Ngươi thật không biết xấu hổ. So với các người, ta sao bằng được? Kiều Thiên Thần hiện đã đến biên giới của nước Ngụy, để công chúa đi. Khi chúng ta vào Đại Ngụy, tự nhiên sẽ thả cô ấy đi, không thể được. Truyền thống hung nô, chiến binh có thể chết, nhưng không thể bị bắt. Từ kẻ thống trị đến người lính bình thường, công chúa cũng không ngoại lệ. Để người dân này đi trước. Chờ cho khi họ đến nơi an toàn, ta sẽ để công chúa đi. Tướng quân, không cần để ý đến ta, giết hết chúng đi. Nỗi nhục mà ta phải chịu cũng là nỗi nhục của người hung nô. Ta sẽ không bao giờ xấu hổ với phụ vương và người dân. Công chúa nói đúng. Sau lệnh này, tất cả hít 3 hơi thở. Người này chưa thả công chúa đi. Cắt mọi người ở đây thành từng mảnh. Tướng quân, không thể được. Đại vương không ở đây. Lệnh của ta cũng như lệnh của đại vương. Hung nô sẽ không bao giờ là nô lệ. Đó là niềm kiêu hãnh của hung nô. Bảo vệ Trường Ninh công chúa. Lũ khốn, ta liều mạng với ngươi. Thiên Thần, đừng lo cho ta. Đi nhanh lên. Đi ngay. Trưởng làng. Lũ chó khốn nạn này. Công chúa. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Lũ man dợ, dám sỉ nhục công chúa Đại Ngụy chúng ta. Tướng quân Đại Ngụy Trịnh Giảo Kim. Ta sẽ không chơi với các người nữa. Mạc tướng đến trễ, mong công chúa thứ lỗi. Tướng quân đừng khách sáo, tướng quân canh biên ải đã vất vả rồi. Kiều công tử, không sao chứ? Công chúa điện hạ, người này là... Đây là Kiều công tử.
ta đã có thể thoát khỏi hung nô cũng nhờ người này. Kiều công tử, có bị thương không? Ta ổn, những kẻ man dợ nhỏ không thể làm tổn thương ta. Thảo dân to gan, dám làm ông uế thân vàng của công chúa, bỏ bàn tay bẩn thỉu của ngươi ra. Trịnh tướng quân, Kiều công tử là vị cứu tinh của ta, đừng thô lỗ. Công chúa điện hạ, lai lịch của hắn không rõ, biết đâu là gián điệp, người đâu, bắt tên này đi thẩm vấn, ta xem ai dám. Kiều công tử đã liều mạng cứu ta từ tay hung nô và che chở cho nhiều người trong làng Trượng Phu. Trịnh tướng quân, người nói Kiều công tử là gián điệp, vậy còn bổn công chúa thì sao? Ta không dám. Trịnh tướng quân, ta đại diện cho dân làng muốn hỏi vài điều. Tướng quân có biết người hung nô đã đốt nhà, giết người và cướp bóc ở Từ Châu? Tự nhiên biết. Vì tướng quân biết. Vậy ta hỏi tiếp. Họ là dân chúng đang ở lãnh thổ của Đại Ngụy. Tướng quân, là một vị tướng trấn giữ biên giới, đã hoàn thành nhiệm vụ của mình chưa? Tiểu tử, đừng tưởng bổn tướng không dám giết người. Đủ rồi, ta đã nói Kiều công tử tuyệt đối không phải gián điệp. Trịnh tướng quân, người không nghe lời công chúa, chẳng lẽ muốn làm loạn sao? Công chúa điện hạ, vừa rồi ta hơi lỗ mãng, người đâu? Hộ tống công chúa điện hạ hồi cung. Phản rồi, Trường Ninh công chúa thực sự bỏ trốn giữa đường, dám ngang nhiên chống lại thánh chỉ. Điều này chắc chắn sẽ khiến người hung nô tức giận. Việc gìn giữ hòa bình khó được thực hiện. Kế hoạch với tứ quốc bây giờ đã bị hủy hoại. Sao ta lại sinh ra một đứa con gái bất hiếu như vậy? Thừa tướng, vấn đề này, người nghĩ sao? Bệ hạ, có lẽ công chúa hối hận về cuộc hôn nhân này. Chắc chắn sẽ trút giận lên người hung nô. Chúng ta sẽ rõ khi sứ thần hung nô đến kinh thành. Và ngay bây giờ ưu tiên của Đại Ngụy là kết thúc cuộc chiến với tứ quốc càng sớm càng tốt. Thừa tướng, ta đã đọc hiệp ước của tứ quốc. Muốn Đại Ngụy ta nhượng 36 thành của Tây Tấn cho tứ quốc. Nếu ta đồng ý vấn đề này với tứ quốc, vậy ta không còn mặt mũi nào đối mặt với tổ tiên họ Triệu nữa. Bệ hạ, có câu nói, rừng xanh còn đó, không lo hết củi. Sang nhượng đất đai chỉ là vấn đề lợi ích. Đại Ngụy đất đai rộng lớn, tài nguyên phong phú, sau khi binh khỏe, ngựa khỏe, ta sẽ từ từ nghĩ cách thu phục. Nếu tứ quốc hợp nhất và tiến quân vào kinh thành, đến lúc đó tất cả chúng ta sẽ là tội nhân của Đại Ngụy. Hiện tại, ta êm rằng ta chắc chỉ còn cách nhượng lại thành trì cho tứ quốc. Bệ hạ là một vị vua anh minh. Đây là phước lành của Đại Ngụy chúng ta. Trường Ninh, con thật dũng cảm. Phụ hoàng, Nhi thần không muốn lấy người hung nô. Không phải thần không muốn bị chúng ức hiếp. Chỉ là Nhi thần cảm thấy nhục nhã thôi. Nhi thần mong cha tha tội. Trường Ninh, có chuyện gì với con vậy? Đó là nhiệm vụ của hoàng gia, con lại coi như trò trẻ con. Trẫm không bao giờ nghĩ con lại không nghe lời trẫm, chạy trốn hôn nhân. Công chúa điện hạ, việc này người đã làm sai rồi. Bệ hạ chỉ vì lo cho dân chúng mới nghĩ cách hòa giải. Bây giờ Đại Ngụy ta đã phá vỡ cuộc hôn nhân. Để chống lại tứ quốc ở biên giới phía Tây, Đại Ngụy đã hao tổn binh mã. Nếu người hung nô xâm chiếm một lần nữa, sẽ không còn cách để chống cự. Phụ hoàng, Nhi thần tội đáng chết. Nhi thần không lường được, Đại Ngụy của ta lại lâm vào cảnh này. Chuyện quốc gia đại sự, con thì biết cái gì? Trường Ninh, con đã gây ra đại họa rồi. Đại Ngụy to lớn vậy, lại để một người phụ nữ giải cứu, thật hết sức vô lý. To gan, người nghĩ mình là ai, sao dám la hét trước mặt bệ hạ? Thân làm hoàng đế, không nghĩ ra sách lược chống lại kẻ thù, lại đem bán con mình. Ngay cả khi công chúa kết hôn với người hung nô, cũng chỉ giữ bình yên tạm thời, không thể giữ mãi mãi. Phản thật rồi. Trẫm là chúa tể của đất nước, làm việc đại sự, làm sao lại cho phép tiểu tử ngươi buông lời thị phi? Người đâu, kéo nó ra ngoài, chảm. Phụ hoàng, Kiều công tử là vị cứu tinh của con thả chết chứ không gả cho người ngoại tộc. Nếu phụ hoàng giết huynh ấy, con sẽ không sống một mình. Được, được lắm. Con muốn chết phải không?
Vậy trẫm sẽ cho con toại nguyện. Người đâu, mang công chúa đi, giam vào ngục tối. Chờ ngày xử trảm. Bệ hạ mà nổi giận, giết công chúa, vậy sẽ giải thích với người hung nô thế nào? Người đâu? Đưa công chúa về cung. Không có đơn order của trẫm, công chúa không được phép ra ngoài. Kiều công tử, ta làm liên lụy đến công tử rồi. Không sao. Nếu bệ hạ thật sự bán con gái lấy tiền bồi thường thì sẽ bị người dân lên án. Cô phải biết rằng nước có thể đưa thuyền và cũng có thể lật thuyền. Lịch sử cho thấy, không ít hoàng đế từng bị chuất phế. Ta tin phụ hoàng cô, không ngốc như vậy. Kiều công tử cẩn thận lời nói. Đây là cung điện. Cẩn thận tai vách mạch rừng. Nếu Kiều công tử nói lời thái quá, bị nghe được, có thể bị tội chém đầu. Nước có thể chở thuyền, có thể lật thuyền. Kiều công tử thực sự không phải là người bình thường khi có cái nhìn sâu sắc vậy. Cảm ơn công chúa đã khen ngợi. Kiều công tử, có công hộ tống ta hồi cung. Có muốn phần thưởng gì không? Ta là một người lính đặc biệt ở kiếp trước. Giá như ta có thể có một khẩu súng. Kiều công tử. À, xin lỗi. Ta vừa nghĩ đến chút chuyện. Phần thưởng. Ta muốn một món ăn ngon. Không biết có được không? Kiều công tử cứ đùa, gia đình hoàng gia đại ngụy của ta đầy kho báu, Kiều công tử không muốn sao? Công chúa, đã bao giờ nhìn thấy một loại đá trắng chưa? Nó tạo thành từ một vụ nổ khi xảy ra hỏa hoạn. Đá nổ. Ta đã từng thấy. Năm ngoái đã có một vụ hỏa hoạn trong cung điện. Ta đã nghe phụ hoàng đề cập đến, có thể đó là viên đá mà công tử cần. Công chúa, thứ này rất hữu ích với ta. Có thể lấy cho ta thứ đó. Cũng giúp ta mời một nhóm thợ qua đây. Thợ thủ công, Kiều công tử sẽ làm gì? Ta muốn chế tạo vũ khí. Một vũ khí vô song. Nếu thành công, đối quân của tứ quốc có thể bị quét sạch bằng một cái búng tay. Loại vũ khí nào có thể quét sạch hàng trăm ngàn quân? Kiều công tử, đang đùa ta đấy à? Đừng nói trăm vạn đại quân. Chỉ cần chế tạo số lượng lớn. Dù có bao nhiêu quân cũng là gà và chó. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Kiều công tử, ngươi xem, có phải là loại đá này không? Không sai, chính là nó. Công chúa, thứ này còn nữa không? Cũng không có nhiều đâu. Nhưng ta nghe nói hòn đá này có bán ở bên ngoài thành. Có lẽ sẽ có nhiều hơn nữa. Vậy tốt quá rồi. Công chúa phải giữ bí mật chuyện này. Không cho ai biết. Trưởng bộ phận công nghiệp. Công chúa gọi chúng ta vào cung. Người nghĩ triệu tập chúng ta để làm gì? Lẽ nào, muốn chúng ta làm cái gì đó? Sợ cái gì, nghe nói bệ hạ đã gả công chúa đi lấy chồng. Nhưng nửa đường, công chúa trốn về, bệ hạ có vẻ tức giận. Bây giờ, công chúa đã bị giam ở Trường Ninh Cung. Công chúa đã thất sủng từ lâu. Hai chúng ta không phải lo lắng quá nhiều. Thôi đừng nói nữa, công chúa đến rồi, đi thôi, đi thôi. Kiều công tử, hai người này là những thợ thủ công lành nghề nhất. Hai vị huynh đài, ta muốn chế tạo một vũ khí gọi là súng hỏa mai. Cấu trúc của loại vũ khí này rất nghiêm ngặt. Xin cả hai người hãy chú ý. Chúng ta làm việc theo sắc lệnh của hoàng gia, ngươi là ai? Ta biết tất cả các vị công tử của quan thần trong triều. Ngươi nhìn như một người lính. Sao chúng ta phải nghe lời ngươi? Nếu ngươi cần làm vũ khí, hãy đến một lò rèn ngoài thành và hỏi họ. Công chúa, hạ quan còn rất nhiều việc, đâu có nhiều thời gian lo việc vớ vẩn. Xin đừng làm phiền chúng ta. Ta thế nào cũng là công chúa đại ngụy, chảy trong người dòng máu hoàng gia, ngươi đừng hỗn xược. Kiều công tử là vệ sĩ riêng của ta. Những gì công tử nói chính là bổn công chúa nói. Hai vị sư phụ, một thợ rèn bình thường thực sự không thể chế tạo vũ khí này. Chi bằng hai vị hãy xem bản vẽ, rồi đưa ra quyết định. Thật muốn xem,
Một tiểu thị vệ có thể vẽ ra cái gì? Có gì mà xem? Bản thiết kế thứ này thật tinh xảo. Kích hoạt điều khiển. Thứ này sẽ thật sự tuyệt vời đây. Nhưng, vật liệu cần thiết cho thứ này là gang. Một bản thiết kế nhỏ này, phải mất rất nhiều thành phần, cùng vật liệu để kết hợp. Thế nào Hải, hai vị, có suy nghĩ sao về loại binh khí này? Tiểu thị vệ. Các thành phần vũ khí bản vẽ này, ý tưởng có thể xem là mạnh mẽ và không bị gò bó. Chúng ta cần nghiên cứu để tạo ra phác nó. Không vấn đề. Vũ khí này không thể được chế tạo trong một sớm một chiều. Hãy cầm lấy các bản vẽ và nghiên cứu chúng một cách cẩn thận. Có gì không hiểu cứ hỏi lại ta. Công chúa điện hạ. Tiểu thị vệ, thần xin cáo từ. Công chúa, hãy giúp ta một việc nữa. Kiều công tử, người cứ việc nói, ta muốn vài người lính, tốt nhất họ có một số kỹ năng chiến đấu. Cái này. Kiều công tử, theo luật đại ngụy của chúng ta, tự ý chiêu binh là trọng tội, mặc dù ta là công chúa, nhưng điều này, công chúa hiểu lầm ta rồi. Ta không vì lợi ích của mình, đó là đào tạo cho đại ngụy. Ta có một hệ thống huấn luyện chuyên nghiệp. Nếu thành công, những người lính tương lai sẽ chiến đấu 10 chọi 1, 1 chọi trăm cũng không ngoa. Kiều công tử, cầm lệnh bài đến gặp chỉ huy đội cận vệ hoàng gia, nhận lệnh bài này, nếu anh ta đồng ý sẽ cấp cho người những người cần. Nếu anh ta không đồng ý, công chúa cũng hết cách. Cảm ơn công chúa. Triệu chỉ huy, ta cần một vài người lính. Mặc dù lệnh bài này là của công chúa, nhưng việc điều binh chỉ cần có chỉ dụ của bệ hạ. Không có thì ta không thể giúp được. Triệu chỉ huy, ta chỉ cần một vài người lính. Trước khi đi, đây là lệnh bài công chúa ban cho. Này, lệnh bài này không liên quan đến chiếu chỉ. Ta chỉ nghe lệnh của bệ hạ. Công chúa, không có quyền này. Triệu chỉ huy, nghe nói bệ hạ thường thúc giục khí sĩ của người lính, hàng năm đều tổ chức cuộc thi. Đội quân tinh nhuệ từ khắp nơi trên đất nước sẽ đến tham gia, và Trịnh Giảo Kim luôn là người đứng đầu vài năm nay. Có muốn biết lý do tại sao hắn ta luôn đứng đầu? Còn huynh đây chỉ đứng thứ hai không? Trịnh tướng quân chỉ huy quân đội biên giới, chúng ta không thể so sức mạnh được với hắn. Nếu tiểu tử ngươi đến để hạ nhục bổn tướng quân, vậy thì hãy rời đi, Triệu chỉ huy, nếu ta có cách giúp đội quân của chỉ huy trong năm nay giành vị trí đầu tiên. Dựa vào ngươi, ta thừa nhận rằng ngươi có chút sức mạnh, có thể giải cứu công chúa từ biên giới trở về cung, nhưng huấn luyện binh không phải trò trẻ con, sao ta có thể để việc quan trọng này giao cho người ngoài? Lối ra ở đằng kia, xin mời. Theo ta, đám thị vệ của ngươi chẳng khác gì một đống bao tài. Hỗn xược, ngươi là ai? Dám ngông cuồng ở đây? Ra ngoài cho bổn tướng. Đúng là cứng đầu và bướng bỉnh. Không có gì ngạc nhiên khi ngươi không thể cạnh tranh với Trịnh tướng quân, ngươi và Trịnh tướng quân giống hệt nhau. Ngươi biết gì? Quân đội biên cương trải qua sinh tử quanh năm. Ta chỉ ngồi chờ đợi để bảo vệ kinh đô, khoảng cách với họ là quá xa nhau. Ngươi bất tài, chỉ cần biết một số kỹ thuật huấn luyện quân sự là đủ. Nếu Triệu chỉ huy bỏ nhân lực giúp ta sẽ giúp giành vị trí đầu tiên cuộc thi năm nay. Nếu không giành được hạng nhất, xin tùy Triệu chỉ huy xử lý. Ngươi dám đọ sức với trung sĩ của ta, có gì mà không dám, được. Tiểu thị vệ, hai trung sĩ này là cánh tay đắc lực của ta. Nếu ngươi có thể đánh bại một trong số họ, ta hứa thực hiện yêu cầu của ngươi. Tiểu thị vệ, xin mời. Hai người, lên cùng nhau đi. Xem ta Kiều thị vệ rất tự tin. Hai người, lên một thể đi, hãy chăm sóc hắn tốt vào. Muốn lên cùng nhau, đây rõ ràng coi thường chúng ta. Nếu ta đánh chết ngươi thì sao? Nếu làm đau được ta sẽ bỏ khỏi đây.
Các người phục hay không phục? Phục rồi, phục rồi. Kiều thị vệ thực sự là một người tài. Làm thị vệ trong cung thì lãng phí nhân tài quá. Ngươi làm phó chỉ huy ở đây thì sao? Chức chỉ huy phó vẫn chưa thỏa mãn nguyện vọng của ta. Điều ta muốn là làm tướng quân của Đại Ngụy. Này, làm thị vệ không coi như là một người lính, thì cũng có thể xem như một nửa người lính. Đừng lo, ngày mai ta sẽ chiêu mộ vài đội quân cho ngươi. Bình thường giờ này chúng ta đang ngủ, hôm nay lại phải dậy sớm. Huynh xem, chúng ta thật đen đủi, tại sao Triệu chỉ huy lại làm vậy? Lại để chúng ta đến đây rõ sớm, không sợ bệ hạ biết sao? Chúng ta trong cấm quân, chỉ làm vài việc lặt vặt. Đến đây cũng tốt, rèn sắt phải khi còn nóng. Huynh nói không sai, chẳng trách Triệu Nguyệt đồng ý dễ dàng như vậy. Biết có muốn có người, lại gửi đám phế vật này đến đây. Các người là người Triệu chỉ huy đã từ bỏ. Không có gì ngạc nhiên khi công chúa lại trọng dụng hắn, khuôn mặt trắng trẻo này trông thật tuyệt. Kiều thị vệ, ta đang thắc mắc. Ngươi gọi anh em ta qua đây làm gì? Mày dám đánh tao, thằng khốn, mày có biết bố tao là ai không? Mày muốn chết sao? Ngươi cũng dũng cảm đó. Làm vậy muốn tìm cái chết sao? Đánh nó, các anh em, cho nó biết anh em chúng ta mạnh thế nào. Chúng ta sai rồi, đừng đánh nữa, Kiều thị vệ, thả chúng ta ra, anh em chúng ta chỉ làm vài việc lặt vặt. Lâu ngày không luyện võ, vừa rồi đã đắc tội, xin hãy thả ta ra được không? Chúng ta đang chờ ở đây để Kiều thị vệ sai vặt. Kiều thị vệ, võ công rất tuyệt, tất cả chúng ta đều ngưỡng mộ. Triệu Nguyệt lão tặc, ta không theo người nữa. Tất cả các ngươi đều ngu ngốc như một kẻ ngốc được thuần hóa. Xem có giống người lính không? Lý do tại sao Đại Ngụy phải chịu hung nô sỉ nhục? Chính các ngươi là những con sâu làm giàu nổi canh. Đúng, Kiều thị vệ nói đúng. Tất cả chúng ta đều là sâu bọ. Này, hãy đưa chúng ta trả lại. Kể từ khi Triệu chỉ huy gửi ngươi cho ta, các ngươi không thể đi. Ngay cả khi ngươi là bùn nhão, ta sẽ đào tạo, huấn luyện các ngươi thành kẻ mạnh nhất. Ngẩng cao đầu, hóp bụng. Từ hôm nay, ta, Kiều Thiên Thần, là người hướng dẫn các ngươi. Kiều thị vệ, người hướng dẫn là gì? Ta đã nói trước, không được phép phát biểu nếu không có lệnh của ta. Bị điếc rồi sao? Nghĩa vụ của người lính là chấp hành mệnh lệnh. Các ngươi là người lính của Đại Ngụy, ở đây chỉ được nghe theo lệnh Kiều Thiên Thần ta. Tất cả đã rõ chưa? Không có ăn sao? Nói to lên. Vâng. Vậy mới có chút tinh thần chứ. Ở đây, ta là người hướng dẫn, các ngươi là đối tượng được đào tạo. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Bây giờ, có câu hỏi gì? Có thể hỏi. Kiều sư phụ, cái từ thế thứ ba lúc nãy. Không người, dạng chân. Thực hành đó để làm gì? Đó gọi là đứng tấn trong luyện tập. Để trau dồi ý chí của người, tăng cường cơ, giúp chạy nhanh, tập trung vào lĩnh vực võ thuật. Chạy địa hình 10 km. Rẽ phải. Bắt đầu chạy. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
1234, 1234. Đứng lên cho ta. Chuẩn bị đứng tấn. 2 canh giờ. Không được rồi. Ngươi chỉ là một tiểu thị vệ trong cung. Đừng làm khó chúng ta không thể đánh bại ngươi, nhưng ta không để ngươi xúc phạm như này. Đứng tấn trong 2 giờ, Kiều sư phụ, không đùa chúng ta chứ, thời gian là quá dài. Đúng, Kiều sư phụ. Sự sỉ nhục. Ngươi đang ở kinh thành. Ngươi có biết những người dân ở biên giới sống trong cảnh ngặt nghèo, một lũ man dợ, đốt phá và cướp bóc, làm mọi điều ác, mới cho các ngươi đứng tấn 2 giờ, lại nói mình bị xúc phạm sao? Nếu các ngươi muốn trở thành một người, chờ người khác đến đốt phá kinh thành, ta cũng có thể giết các ngươi ngay bây giờ. Đứng tấn không phải làm nhục mình, mà là giành vinh quang cho gia tộc. Hãy thực hành cho thật tốt, đứng lên cho ta. Tiếp theo, ta sẽ giải thích cho ngươi phương pháp chiến tranh đặc biệt. Một kiếm sĩ gặp kẻ thù của mình, ngay cả khi đối thủ là cung thủ giỏi nhất thế giới, không được sợ hãi. Hãy cầm thanh kiếm của mình, gặp thế khó, dũng cảm chiến thắng. Cuộc chiến khốc liệt, phương pháp đặc biệt, chẳng hạn như phát hiện, tấn công, phá hoại, ám sát. 5. Đứng lên cho ta. Phương pháp đặc biệt. Không đối đầu trực diện với kẻ thù. Đánh kiểu du kích. Ví dụ, do thám trại của kẻ thù để cắt lương thảo của chúng, thậm chí chặt đầu tướng địch. Huấn luyện đặc biệt. Cần có ý chí sắt đá. Vũ khí ưu tú. Cần kỹ năng, có 102. Và các ngươi bây giờ chỉ là một bãi xít. Ngươi là xít, ta không phải. Suốt ngày uống rượu, rỗng ruột vì rượu, thậm chí đứng cũng không được, nói vài câu không xong. Ta không phải. Gia đình ta, 3 thế hệ trong quân đội, tổ tiên đã chiến đấu dũng cảm. Sao ngươi dám gọi ta là đồ khốn? Hãy cất đi vinh quang của tổ tiên. Trong tương lai, ngươi sẽ là một thanh kiếm sắc bén cho đại ngụy. Đứng lên cho ta. Bắt đầu hôm nay, ngươi không có tên, chỉ có mã hiệu. Sử dụng cơ thể của mình để bảo vệ vạn lý trường thành đại ngụy của ta. Sau nhiều ngày huấn luyện, ngươi đã thành thạo các kỹ năng cơ bản của huấn luyện đặc biệt. Điều tiếp theo để đào tạo là các ngươi phải hợp tác để làm việc nhóm. Trong vài ngày nữa, sẽ được kết hợp với vũ khí mới được phát triển của ta. Các ngươi sẽ bất khả chiến bại trong lãnh thổ này. Kiều sư phụ, đang nói về thứ vũ khí gì vậy? Nó thực sự mạnh mẽ vậy sao? Súng hỏa mai chưa đầy 9 feet. Dễ dàng mang theo, bóp cò sẽ có tiếng đá đổ. 10 bước đi, súng hỏa mai bay nhanh trong vòng 10 bước. Súng hỏa mai rất chính xác. Ha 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 hờ. Sao Triệu chỉ huy hôm nay có thời gian rảnh vậy? Không lẽ là để kiểm tra kết của huấn luyện quân sự? Ta nhớ ngươi, Kiều thị vệ. Ngày mai cuộc thi sẽ diễn ra, ngươi dạo này thế nào? Phương pháp luyện quân của Kiều thị vệ là đứng thế này sao? Đó chỉ là một kiểu rèn luyện. Đây là lần đầu tiên ta thấy huấn luyện kiểu này. Có nghĩa là binh lính của đại ngụy đứng yên, sẽ gây sốc cho quân địch. Ha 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 ha. Im đi, ngươi nói gì, dám xúc phạm Kiều sư phụ. Ta nghĩ ngươi sẽ không khá hơn khi thay đổi chủ. Ngươi, Kiều thị vệ. Người lính của ngươi vừa rồi xem ra chúng không được hài lòng. Chi bằng, để chúng thi đấu với nhau. Được, việc này cũng là để thừa kết của huấn luyện gần đây của ta. Để ta dạy cho ngươi một bài học. 3 người cùng lên đi. Ý ta là cũng là vậy, đánh 2 người, một mình ta là đủ. Tiểu tử, không biết trời cao đất dày. Chỉ vậy thôi sao, Triệu chỉ huy? Những gì ngươi gửi ngày hôm đó là 3 cục bùn. 3 hôm nay không gặp. Ngươi thấy sao? Vài ngày không gặp. Chúng giống như được tái sinh. Lúc đó, ta đã nghi ngờ liệu Kiều thị vệ có khả năng huấn luyện binh lính không, bây giờ có vẻ như bị mù.
Không biết xấu hổ. Nếu chiến đấu trên chiến trường, hai người đã chết rồi. Được rồi, đứng lên. Nhãn quan của ta vừa rồi không đúng, phương pháp huấn luyện quân sự này thực sự phi thường. Lần này là người của ta khinh địch. Lần tới chắc chắn sẽ giành chiến thắng. Kiều thị vệ, có thể truyền lại phương pháp này cho ta không? Trang sức vàng bạc, mỹ nữ. Chỉ cần ta, Triệu Nguyệt, có thể làm được, cứ nói. Triệu chỉ huy, không phải là ta không muốn truyền lại cho người. Chỉ là nghệ thuật chiến tranh này không phù hợp để huấn luyện quy mô lớn với nhiều người. Và cho những chiến binh ưu tú ngoại hình nhỏ. Nếu người muốn, ta có thể chọn một số binh lính và tự huấn luyện họ. Một lời đã định, ha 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 ha. Vậy thì, cuộc thi ngày mai nhờ cậy vào ngươi. Phụ hoàng bận lo việc nước. Bổn cung cũng đã khỏi bệnh. Cuộc thi này do bổn cung phụ trách. Một bên là Trịnh tướng quân đứng đầu. Một bên là Triệu chỉ huy. Chiến đấu dựa trên võ thuật. Bên thắng được thưởng ngàn vàng. Bên thua, có thể phải nhường lại binh quyền. Thái tử điện hạ. Chắc người không biết. Người này không phải lính của Đại Ngụy. Không ở trong quân đội. Tại sao lại được phép tham gia thi đấu? Bẩm Thái tử điện hạ, người này ở trong đội thị vệ của thần. Dựa vào việc này, Kiều thị vệ có toàn quyền thay mặt tham gia. Trịnh tướng quân hiểu rồi chứ? Triệu chỉ huy, người đã nhận được loại xúc hấp dẫn nào từ tiểu tử này? Lại để một tiểu thị vị đứng ra thi đấu. Còn mang theo 3 tên phế vật nhất. Triệu chỉ huy không phải là não có vấn đề rồi chứ? Loại gà chó, chưa biết ai thắng ai đâu. Ngươi, khẩu khí tốt lắm. Những thứ vô hồn, một khi lên võ đài là sống hay chết. Mong các ngươi đừng quỳ gối xuống van tin vị tướng quân này. Các ngươi đều là lính tinh nhuệ. Có đánh thì đừng đánh chết chúng. Ta muốn tiểu tử đó. Vâng, giải đấu võ thuật. Bắt đầu. Kiều Thiên Thần, bây giờ chỉ có ngươi và ta. Bổn tướng khuyên ngươi nên quỳ xuống xin tha thứ. Có lẽ ta có thể tha mạng cho ngươi. Trịnh tướng quân, những lời ngươi vừa nói, hôm nay ta sẽ trả cho ngươi câu này nguyên vẹn. Chẳng lẽ Trịnh tướng quân chỉ biết to mồm thôi sao? Còn không lên đi. Kiều Thiên Thần, ngươi chết chắc. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Ta muốn mạng của ngươi. Thái tử, thi đấu cấm sử dụng dao kiếm và vũ khí. Trịnh tướng quân làm vậy là muốn giết người. Xin thái tử hạ lệnh dừng lại. Ngươi yên tâm đi. Trịnh tướng quân phớt lờ lệnh cấm. Trịnh tướng quân, người đã thua, mau dừng tay lại. Tướng quân chỉ là thứ phế vật. Kiều Thiên Thần, mau buông ta ra. Đây là hoàng cung. Thái tử điện hạ ở ngay bên cạnh. Mày dám giết tao sao? Là người muốn giết ta trước. Đừng để ta giết người. Đừng nói thái tử ở đây. Ngay cả khi hoàng đế ở đây, ta cũng dám giết người. To gan, mau buông Trịnh tướng quân ra. Ngươi không được liều lĩnh. Cuộc thi lần này là để học hỏi lẫn nhau. Triệu chỉ huy và Trịnh tướng quân bất chấp mọi mệnh lệnh. Ta sẽ báo cáo lên bệ hạ. Thái tử điện hạ công minh. Hôm nay ta tha cho người. Bổn tướng nói cho người biết, Đại Ngụy này không ai dám giết ta. Một ngày nào đó, ta sẽ nghiền nát người thành tro bụi. Ngươi thật hỗn xược, dám công khai đe dọa người của ta. Ngươi đừng nghĩ có binh quyền trong tay thì có thể lộng hành. Giang sơn này là của Đại Ngụy, bệ hạ họ Triệu chứ không phải họ Trịnh. Đúng là Trịnh tướng quân cầm binh đánh trận đẫm máu. Binh quyền trong tay ngươi là bệ hạ giao cho. Trịnh tướng quân, ngươi đã vượt quá giới hạn. Thái tử điện hạ, thuộc hạ lỗ mãng, mong thái tử thứ lỗi. Kết thúc võ thuật, suy luận chiến thuật bắt đầu. Chiến thuật này là chiến dịch biên giới của Đại Ngụy và Tứ Quốc. Trịnh tướng quân là tổng tư lệnh, tự nhiên biết tình hình chiến sự. Kiều thị vệ sẽ đưa ra chiến thuật với Tứ Quốc, đây là chút thông tin có liên quan. Cũng là để thể hiện sự công bằng giữa hai người.
Kiều Thiên Thần, vừa rồi thi đấu võ thuật, bổn tướng thừa nhận thua ngươi. Luận bàn về điều binh bố trận, ta có thể đảm bảo với ngươi. Bổn tướng chỉ huy quân đội biên giới. Chiến tranh phía Bắc, chiến tranh phía Nam đều trải qua. Khi 10 tuổi, bổn tướng đã theo cha đánh trận. Ta khuyên ngươi nên thừa nhận thất bại sớm. Vì 3 năm nay ta còn không đối phó được. 3 năm bế tắc trong lực lượng đồng minh của tứ quốc. Nếu ta là tổng tư lệnh, chỉ cần 1 tháng để giải quyết. Kiều Thiên Thần, ta thực sự ngưỡng mộ khả năng chém gió của ngươi. Được, bổn tướng hôm nay sẽ dạy ngươi. Nghệ thuật chiến tranh là gì? Đại Ngụy Tây Kinh đóng 300.000 quân và Liên minh 4 quốc gia có 600.000 quân, gấp đôi quân Ngụy biên cương của ta. Chúng ta sẽ đóng quân tại đây, 10 dặm bên ngoài kinh thành, xây dựng tường thành làm tuyến phòng thủ đầu tiên. Vùng đệm giữa Bách Lý Trường Thành và căn cứ đóng quân sẽ xây thêm nhiều lớp bẫy. Phòng trường hợp tường thành bị sụp đổ, bẫy này đóng vai trò là tuyến phòng thủ thứ hai, giúp trì hoãn cuộc tấn công. Bổn tướng sẽ gửi một đội kỵ binh đi đường vòng về phía sau quân địch, kẹp chúng lại bao vây chặn đánh. Vì thế, kinh thành sẽ không bị phá hủy. Kiều Thiên Thần, giờ đến lượt người đó, lực lượng đồng minh với tứ quốc là Thiền Cận. Ta vừa nói, nếu ta là chỉ huy, chỉ cần 1 tháng. Kiều Thiên Thần, ta nghĩ chính là người Thiền Cận. Ngươi không thực sự nghĩ rằng một nước có thể so sánh với 600.000 quân của 4 nước. Theo địa hình, nhà Ngụy và Tây Tấn có địa hình bằng phẳng, Định Viễn là cổng thành duy nhất. Tòa thành này là nơi lý tưởng để phòng thủ và có đủ lương thảo. Ta sẽ không chết. Chỉ cần bố trí quân trấn giữ nơi đây, lực lượng đồng minh của tứ quốc sẽ không phá được thành trì. Nếu ta là tổng tư lệnh, chỉ cần chặn đường cung cấp lương thảo, cắt nguồn nước ở Định Viễn, những binh mã còn lại sẽ tấn công vào kinh thành thông qua Từ Châu. Lúc này chặn đường cứu địch từ xa. Vượt Hoàng Hà dẹp quân đồn trú ở Hà Nam, Hà Bắc. Băng Phượng Đông, phá thành trì, quét về phía đông. Một nhóm lính khác từ phía nam xuống, quét về phía nam, tiến vào Tấn Dương. Lúc đó phong tỏa toàn bộ sông Hoàng Hà. Vào thời điểm đó, cho dù đó là một đội quân 300.000 hay hơn nữa, cũng sẽ chỉ là cá nằm trên thớt. Thế nào hả? Không thể nào. Sao ngươi lại nói binh pháp cao minh vậy? Sao ngươi biết rất rõ các chiến binh Tây Tấn này? Kiều Thiên Thần, ngươi thực sự là kẻ gián điệp. Nếu ta là gián điệp, Trịnh tướng quân, ngài đã chết từ lâu rồi. Bổn cung thông báo, chiến thắng lần này thuộc về Kiều Thiên Thần. Trịnh tướng quân, ngươi có ý kiến gì không? Nếu không phản đối, hãy trao con dấu lãnh đạo đội quân biên giới ra. Thái tử điện hạ, ta thua rồi. Con dấu tự nhiên sẽ được bàn giao. Nhưng thần vẫn còn câu hỏi. Nếu Kiều Thiên Thần trở thành tướng quân, vậy thì ai sẽ lãnh đạo đội quân biên giới 300.000 quân? Theo quy định, đương nhiên, tướng quân mới. Không thể nào, Trịnh Giảo Kim to gan, dám ngông cuồng với thái tử. Trịnh tướng quân, trong 7 năm, người đã thu hoạch không ít, chiếm con dấu chỉ huy quân đội biên giới. Ngày hôm nay, người đã thua, đương nhiên nên tuân theo các quy tắc. Thái tử điện hạ, cuộc chiến ở phía Tây là điên rồ. Cuộc chiến với tứ quốc không ổn, mong điện hạ suy nghĩ kỹ. Và hoàng thượng đã đạt được sự đồng thuận với tứ quốc và Hung Nô. Hơn nữa, Kiều Thiên Thần đã từng rời bỏ Đại Ngụy đi đến Hung Nô cùng với công chúa. Một người không thuộc Đại Ngụy lại để lãnh đạo đội quân biên giới 300.000. Ta sẽ báo cáo vấn đề này với bệ hạ để bệ hạ và quan thần thảo luận trong buổi chiều ngày mai. Rất tốt. Thái tử điện hạ, thần xin cảm tạ. Thần còn có việc phải làm, xin cáo từ. Kiều Thiên Thần, đừng nghĩ rằng ngươi đã thắng. Có nhiều thời gian giữa ngươi và ta. Chuyện này chỉ mới bắt đầu. Nếu Trịnh tướng quân muốn cạnh tranh, ta sẽ đi cùng ngươi đến cùng. Chiến lược của ngươi khiến ta ngưỡng mộ. Ta rất muốn nghe chiến lược để đánh bại kẻ thù của ngươi. Thái tử điện hạ, ta có một kế hoạch, tiêu diệt lực lượng đồng minh của tứ quốc. Thái tử điện hạ, ta có một kế hoạch tốt để đánh bại lực lượng đồng minh của tứ quốc. Hãy nói rõ hơn, sau 3 năm chiến đấu, Đại Ngụy không thể tồn tại lâu. Việc này đã tiêu tốn rất nhiều tài lực. Nếu điều này kéo dài, ta sợ Đại Ngụy sẽ không thể giữ được. Một trận chiến sẽ tạo sự khác biệt. Nói dễ hơn làm.
Làm thế nào một đội quân 300.000 có thể đánh bại 600.000? Mở một mặt trận thứ hai. Việc này có thể. Chúng ta có thể sử dụng nhiều lực lượng nhỏ, đánh vòng từ phía sau. Kiểu chiến tranh du kích. Mở mặt trận thứ hai ở phía sau quân địch. Chiến tranh du kích, có thể nói rõ hơn không? Chiến tranh du kích chính là địch tiến ta lui, địch ở ta quấy. Chạy trốn. Địch lui ta tiến. Không ngờ ngươi lại có binh pháp tinh xảo như vậy. Hảo binh pháp. Chúng ta dùng chiến tranh du kích, trì hoãn cuộc tấn công của tứ quốc, làm tứ quốc chi nhiều lương thảo. Cũng mua thời gian cho đại ngụy. Trẻ hóa đại ngụy. Ngoài ra, ta đã yêu cầu các nghệ nhân bí mật chế tạo vũ khí. Một khi vũ khí này xuất hiện, nỗi lo biên giới sẽ được giải quyết. Lúc đó, có thể Đường Hoàng chiếm đánh tứ quốc. Ta đã nghe Phụ Hoàng đề cập đến súng hỏa mai và đại bác. Không sai, chính là nó. Một khi vũ khí này xuất hiện, biên giới đại ngụy sẽ không cần lo lắng. Chúng ta có thể giấy binh. Tứ quốc đã nằm trong tay. Có lời này của ngươi, ta thấy thật nhẹ nhõm. Ông trời đã ban cho đại ngụy một người tài năng. Buổi chiều ngày mai, ta chắc chắn sẽ cố gắng hết sức giữ người lại, không bao giờ để hung nô đưa người đi. Thái tử điện hạ, ta có một kế hoạch để đối phó với sự nguy hiểm của người hung nô. Trong một thời gian, hung nô sẽ không dám tấn công đại ngụy. Kiều thị vệ thực sự là người tài giỏi. Phụ hoàng suốt ngày lo việc nước. Ngươi còn những ý tưởng nào nữa, có thể nói ra không? Khi chúng ta áp dụng chiến tranh du kích với tứ quốc, hung nô sẽ ở ngoài quan sát, làm ngư ông đắc lợi. Chúng ta có thể cử người xâm nhập vào nhà nước hung nô, bắt chúa tể của vương quốc mua hung nô làm con tin. Họ không dám tấn công đại ngụy của ta. Kiều huynh đệ, mặc dù ý tưởng ngươi là tốt, nhưng việc này, ta sợ là khó thực hiện. Quân đội 300.000 hung nô đang ở đây. Hơn nữa, người hung nô và chúng ta có sự khác biệt. Đừng nói về việc lèn vào triều đình hung nô, vào đến biên giới hung nô còn khó. Điều Triệu chỉ huy nói chính xác là điều khiến ta lo lắng. Kiều thị vệ, có quá mạo hiểm không? Điện hạ đừng lo lắng, ta có người để làm việc này. Chỉ cần điện hạ thuyết phục được bệ hạ, không hòa giải với tứ quốc, để có thời gian cho chúng ta chuẩn bị. Có thời gian cho người của ta. Kiều huynh đệ có biết không, bộ đội biên phòng phía Tây, lấy sức của ta khó mà đánh lại tứ quốc. Không cần phải lo, chỉ mất 3 ngày để giải quyết vấn đề biên giới. Kiều thị vệ, ngươi đang đánh cược sao? Nếu thất bại, đại ngụy ta sẽ xuống địa ngục. Đại ngụy bị bệnh nan y, cần một loại thuốc mạnh. Ta chắc chắn gấp có thể giải quyết căn bệnh này. Những chuyện này, ta không quyết được. Ta sẽ thảo luận với bệ hạ vấn đề này. Cảm ơn Thái tử điện hạ. Vừa rồi, đã nghe kỹ lời ta dặn chưa? Tướng quân yên tâm, chúng ta đều là bậc thầy của quân đội. Đầu của Kiều Thiên Thần sẽ mang về cho tướng quân đêm nay. Tốt. Làm xong việc này, thưởng 1.000 lượng vàng và phong làm phó tướng. Cảm ơn tướng quân. Kiều Thiên Thần, dám chống lại bổn tướng. Ngày này năm sau sẽ là ngày giỗ của ngươi. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Công chúa, cô sẽ phục hồi hoàn toàn trong một vài ngày. Kiều công tử, ngươi và ta là những người đã cùng nhau trải qua sinh tử. Ta sợ sẽ lại lạc mất ngươi một lần nữa. Từ giờ trở đi hãy gọi ta là Trường Ninh. Được. Trường Ninh, đã muộn rồi. Nên nghỉ sớm đi, ngày mai, chúng ta nói chuyện sau. Dám ám sát trong cung. Cứu mạng với.
Công chúa. Tình hình công chúa thế nào? Khởi bẩm bệ hạ. Môi trường và khí hậu ở biên giới sa mạc rất khắc nghiệt. Công chúa vừa mới sợ hãi. Công chúa bị thiếu máu và cảm lạnh. Có phương pháp điều trị nhanh không? Người hung nô sẽ đến Đại Ngụy trong nửa tháng nữa. Nếu công chúa không chịu được, ốm dài ngày, trẫm phải giải thích với người hung nô thế nào? Khởi bẩm bệ hạ. Triệu chứng cảm lạnh này cần nghỉ ngơi và hồi phục sức khỏe. Cần ít thì cũng 3 tháng, không thì phải 1 năm. Nếu bệ hạ yêu cầu chữa khỏi chỉ trong nửa tháng, thần cũng đành bất lực. Phế vật. Trẫm chỉ cho ngươi 10 ngày. Nếu trẫm không thấy công chúa ra khỏi giường trong vòng 10 ngày, trẫm trị tội ngươi. Bệ hạ, thần thực sự không thể làm được việc này. Không làm được thì đợi chết đi. Bệ hạ khai ân. Bệ hạ, thần có cách để chữa khỏi bệnh cho công chúa trong 3 ngày. Nhưng, thần có một điều kiện. Ha ha ha. Ngươi đùa à? Sao dám thương lượng các yêu cầu với trẫm? Làm sao trẫm có thể tin ngươi? Bởi vì thần là người duy nhất có khả năng này. Nói các yêu cầu của ngươi đi. Thứ nhất, không được để công chúa kết hôn với hung nô. Thứ hai, việc nhượng lại 36 tòa thành cho tứ quốc. Bệ hạ không thể ký hiệp ước này. Coi như người có tâm, biết trẫm lo lắng về vấn đề của hung nô và tứ quốc. Đáng tiếc, việc này trẫm cũng không còn cách nào khác. Bệ hạ, thần có một cách có thể giải quyết vấn đề này. Chỉ dựa vào ngươi sao? Ngươi chỉ là một người bình thường. Bệ hạ biết đây là vật gì không? Kiến thức tự nhiên, thứ này phát nổ khi gặp lửa. Cực kỳ nguy hiểm. Cấm trong cung điện. Sao ngươi có nó? Bệ hạ, đây là do thần cầu xin công chúa lấy cho. Nát chi rất mạnh mẽ. Nếu biết tận dụng nó, có thể đóng một vai trò rất lớn trên chiến trường. Thần biết bệ hạ lo lắng về biên giới. Nếu súng hỏa mai và đại bác có thể được làm từ thứ này, hàng trăm ngàn binh mã của hung nô trong chớp mắt sẽ thành tro tàn. Thứ này sức mạnh, rất uy lực. Súng và đại bác này là gì? Uy lực mạnh nhất là khẩu đại bác, không thể so sánh với đao kiếm. Khi khẩu đại bác được bắn ra, sẽ có thể làm đứt đá, rời núi. Có phải là ngươi đang lừa trẫm? Làm sao trẫm có thể tin ngươi? Bệ hạ, Đại Ngụy đã bị 4 nước bao vây. Chỉ trực chờ tấn công. Nếu thỏa hiệp, Đại Ngụy sẽ chỉ an toàn một thời gian ngắn thôi. Về lâu dài, chúng lại nhăm nhé tấn công thì sao? Chỉ cần đánh bại chúng, khiến chúng run rẩy khi nghe thấy tên Đại Ngụy. Nếu ngươi thực sự có thể tạo ra những khẩu đại bác và súng mà ngươi nói đến, trẫm đồng ý với các yêu cầu của ngươi. Bệ hạ, súng hỏa mai và đại bác đang được chế tạo rồi. Ngày mai sẽ có kết quả. Mời bệ hạ đến xem. Trẫm cho ngươi 3 tháng. Nếu ngươi không thể thành công trong 3 tháng thì sao? Nếu thần không làm được, cái đầu này của thần tùy bệ hạ xử lý. Tốt. Trẫm tin tưởng vào ngươi lần này. Ngươi, lão phu đã hành nghề vài chục năm. Triệu chứng cảm lạnh này, chỉ thiên mới có thể chữa lành. Tiểu tử to gan. Nếu công chúa không khỏi bệnh trong vòng 10 ngày, ta sẽ bị ngươi hại chết. Ta đã nói chữa bệnh cho công chúa khi nào? Ngươi dám lừa bệ hạ? Ngươi dám lừa bệ hạ?
Công chúa có thể khỏi bệnh. Phương pháp của ông có thể chữa bệnh, nhưng thường quá chậm. Ông nghiền rễ bồ công anh và kim ngân hoa thành bột. Sắc cho công chúa uống. Sau vài ngày, công chúa sẽ khỏi bệnh. Cứ thoải mái đi. Rễ cây kim ngân, hoa bồ công anh. Cái đơn thuốc chết tiệt gì thế này? Nếu công chúa không thể khỏi bệnh trong vòng 10 ngày, ta xem, ngươi giải thích thế nào? Thuốc đã sắc xong rồi. Ngươi đã kiểm tra mạch cho công chúa chưa? Ta không biết cách trần mạch. Ngươi thậm chí không biết cách trần mạch. Sao ngươi dám kê đơn thuốc một cách bừa bãi, công chúa thân thể ngàn vàng? Trong trường hợp xảy ra sự cố, ngươi và 9 gia tộc của ta không đủ để bệ hạ chém. Ta không biết cách trần mạch, nhưng biết chút ít về y học. 3 loại thảo dược này chứa kháng sinh. Bệnh cảm lạnh của công chúa là do virus gây ra. Cách điều trị tốt nhất là dùng kháng sinh. Virus, kháng sinh, nó là cái gì vậy? Ta phải bẩm báo với bệ hạ. Ba loại thảo mộc này thật kỳ diệu. Một thời gian ngắn, công chúa đã tỉnh rồi. Mặc dù bài thuốc của ngươi rất kỳ lạ, nhưng lại rất hiệu quả. Cảm ơn công tử. Công chúa vẫn còn yếu. Những ngày này cần phải tĩnh dưỡng. Nếu dùng thuốc hàng ngày, có thể hoàn toàn khỏi bệnh trong 10 ngày. Giờ cần chăm sóc bản thân để phục hồi từ từ. Này, tiểu thị vệ, vừa rồi, ta đã đắc tội. Ngươi là một thầy thuốc kỳ diệu. Không biết ngươi có thể giải thích thêm bệnh lý này cho lão phu không? Không biết ngươi có thể giải thích thêm bệnh lý này cho lão phu không? Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Khả năng y học của ta không có trong bất kỳ cuốn sách nào. Công chúa thân thể yếu sẵn, cộng với sợ hãi. Vì thế, hệ thống miễn dịch suy yếu. Virus xâm nhập vào cơ thể. Trong khi bồ công anh, 3 dược liệu kim ngân hoa và rễ đại khánh đều chứa kháng sinh. Nó tăng cường đáng kể khả năng miễn dịch của cơ thể. Chỉ có vậy thôi. Ta không hiểu được một điều sâu sắc như vậy. Không thể hiểu. Ta không thể hiểu. Ta cũng không hiểu đâu. Chỉ là tình cờ thôi. Nó lại chữa khỏi bệnh cho công chúa. Lão phu cáo từ. Thần nghe tin công chúa bị bệnh, lo lắng bội phần. Công chúa điện hạ đã khỏe hơn chưa? Làm phiền Trịnh tướng quân rồi. Ta chỉ nhiễm phong hàn. Ta cũng yêu cầu tướng quân tập trung vào công việc quốc gia. Công chúa điện hạ nói rất đúng. Ta sẽ đến biên giới phía Tây vào ngày mai. Ta muốn để cho lũ nhóc ngoại quốc đó không còn đường trở về. Kiều Thiên Thần, tại sao ngươi ở đây? Kiều Thiên Thần, ngươi thật to gan, mau bỏ bàn tay dơ bẩn của ngươi ra. Ta không bỏ thì sao? Ta sẽ đánh cho đến khi ngươi nhận ra. Đường Đường là đại tướng quân Đại Ngụy, lại không có sức mạnh và quá vô sỉ. Đại Ngụy có tướng quân như ngươi. Đất nước bị bao vây, nhiều người chết một cách bi thảm. Đây là trách nhiệm mà ngươi phải gánh chịu. Hãy nghĩ xem mình đã làm được gì cho Đại Ngụy. Tướng quân, công chúa chưa khỏi bệnh. Cần nghỉ ngơi. Ngươi ra ngoài đi. Kiều Thiên Thần, mày chờ đó. Một ngày nào đó ta khiến ngươi sống không bằng chết. Được rồi, ta đang đợi ngươi.
Hoàng thượng có chỉ. Đặc phái viên Hung Nô đến kinh thành. Mời công chúa điện hạ và kiều thị vệ vào cung yết kiến. Hoàng đế Đại Ngụy bệ hạ. Đây là thư của Đại vương Hung Nô. Mời bệ hạ hãy xem qua nó. Trình lên đây. Hỗn xược. Để trẫm làm hoàng đế phải gả công chúa. Nhường 13 tòa thành biên giới. Bồi thường 500.000 lạng bạc cho Hung Nô. Còn muốn trẫm gửi hoàng tử làm con tin ở Hung Nô. Yêu cầu trẫm tỏ lòng thành kính với người Hung Nô. Người Hung Nô nghĩ mình là trung tâm của vũ trụ sao? Các người đừng sỉ nhục người quá đáng. Hoàng đế bệ hạ, người nghĩ rằng đại vương Hung Nô yêu cầu quá nhiều phải không? Xin hoàng thượng nghĩ lại. Tứ quốc đang ở biên giới phía Tây, binh mã Đại Ngụy cũng đã kiệt quệ. Bây giờ đội quân Hung Nô của ta tiến đánh Đại Ngụy, liệu các người có thể chống lại? Bắt trẫm đền bù, nhượng đất đai, còn muốn bắt hoàng tử làm con tin. Trẫm không bao giờ đồng ý. Hoàng đế bệ hạ, công chúa trốn kết hôn là 6 phạm hiệp ước giữa hai nước. Bây giờ đại vương cử ta đến Đại Ngụy. Đại vương của ta đã thể hiện đầy chân thành, độ lượng, bỏ qua những chuyện trong quá khứ. Nguyện hòa hảo với Đại Ngụy từ đời này sang đời khác. Các vị ái khanh, ai có thể đưa ra ý kiến? Các người đang buộc ta trở thành một tội nhân thiên cổ. Có thể gả công chúa, nhượng đất, có thể cử hoàng tử đến Hung Nô. Nhưng những tòa thành này có thể ít hơn 500.000 lạng bạc. Có thể ít hơn. Hoàng đế bệ hạ, trước khi rời đi, đại vương Hung Nô của chúng ta đã nói, những điều kiện này là điều kiện tối thiểu Hung Nô đã đưa ra rồi. Vì vậy, điều kiện của bệ hạ vừa nói, ta không thể đồng ý. Mất đất đi kèm với mất quyền lực, cũng làm cho đất nước bị tủi nhục. Bệ hạ không bao giờ được đồng ý. Kiều Thiên Thần, chúng ta lại gặp nhau. Loại chó như mày cũng chỉ là thằng bán chủ cầu vinh, không đủ tư cách lớn tiếng ở đây. Đại Ngụy đang ở thế bị bao vây, uốn ba tắc lưỡi có tác dụng gì? Đại Ngụy sắp kết thúc. Ta không nghĩ vậy. Ngay phía trên hội trường, có một vài con chuột tinh danh cố gắng giết Đại Ngụy ta. Kiều Thiên Thần, đây là một sự kiện quốc gia liên quan đến hòa bình thế giới. Tiểu dân cũng dám nói chuyện nhà nước. Đại Ngụy ta vào lúc này bấp bênh. Bệ hạ hành động như vậy là nhẫn nhịn chịu nhục, cứu người dân Đại Ngụy khỏi đau khổ của chiến tranh. Bệ hạ, thần nghĩ rằng các điều kiện của Hung Nô có thể xem xét. Tuy nhiên, một số điều khoản quá khắt khe. Thần sẵn sàng trao đổi cụ thể với quốc sư, giảm thiểu thiệt hại. Thừa tướng nêu ý này, chấm cũng có ý như vậy. Quốc lực suy yếu, đâu phải tại ta. Bệ hạ, người có nghĩ đến, nếu hiệp ước được ký kết, mọi người dân sẽ thấy thế nào? Bệ hạ, ta làm vậy là để bảo vệ người dân khỏi chiến tranh. Mọi người dân sẽ hiểu những nỗ lực không mệt mỏi của ta. Ngu ngốc, ngươi thật to gan. Sao dám công khai mắng bệ hạ trong đại sảnh? Người đâu, lôi tên ngông cuồng này ra ngoài chém đầu. Bệ hạ, hiệp ước sau khi được ký kết, đất nước sẽ không trọn vẹn, bệ hạ sẽ bị vạn người lên án, bị mọi người gạt bỏ. Bệ hạ nghĩ mình có thể ngồi vững trên chiếc ghế này không? Vậy thì, nếu không ký hiệp ước, Đại Ngụy của ta làm sao có binh mã chống cự? Khi đó, cuộc sống của người dân sẽ cơ cực. Đến lúc đó, bệ hạ sẽ là tội nhân thực sự. Lịch sử nghìn năm cho thấy, những vị vua cắt đất để đổi lấy hòa bình tạm thời, chỉ một vài năm sẽ mất cả Giang Sơn. Bệ hạ muốn mình là người tiếp theo. Thần sợ rằng sẽ chỉ một vài tháng, ngai vàng này sẽ mất. Bệ hạ Đại Ngụy kính yêu, nếu hoàng đế bệ hạ ban tặng người đàn ông này cho ta, ta có thể đại diện cho cha ta, đồng ý với các điều kiện trước đây của bệ hạ. Nếu hoàng đế bệ hạ ban tặng người đàn ông này cho ta, ta có thể đại diện cho cha ta, đồng ý với các điều kiện trước đây của bệ hạ.
Như Nguyệt công chúa, cô là sứ giả của Hung Đô. Đừng đùa giỡn như vậy trước mặt bệ hạ. Công chúa, vấn đề này không phù hợp. Trước khi rời đi, cha ta ra lệnh cho ta phụ trách mọi vấn đề liên quan đến nhiệm vụ này. Ta muốn người đàn ông này, Như Nguyệt công chúa. Ta muốn biết, tại sao cô muốn ta? Vì ngươi và Đại Ngụy, so với những người đàn ông Hung Đô chỗ ta. Công chúa rất thích ngươi. Như Nguyệt công chúa thực sự là một người thất thường. Miễn là không gả công chúa đi, không cắt đất, không bồi thường, cô hứa với ta 3 điều kiện này, ta sẽ đi với cô. Không thể, Đại Ngụy đã phải trả tiền, cắt đất. Cụ thể bao nhiêu, hai nước có thể thương lượng. Đây là điểm mấu chốt cuối cùng của bổn công chúa. Kiều Thiên Thần, vì Như Nguyệt công chúa muốn ngươi, đừng nói không. Ngươi cũng là một người dân Đại Ngụy, đương nhiên phải hy sinh mạng sống của mình vì Đại Ngụy. Kiều Thiên Thần, không phải ngươi cứ nói. Miễn là hiệp ước này được ký kết, Đại Ngụy sẽ không còn là Đại Ngụy nữa. Bây giờ, chỉ dựa vào một mình ngươi, có thể cứu cả Đại Ngụy khỏi bị bắt nạt. Ngươi không muốn sao? Bệ hạ, Kiều Thiên Thần dựa vào sức mạnh một mình, giải cứu công chúa khỏi triều đình Hung Đô. Nghĩ lại, thần cảm thấy vấn đề này vô cùng vô lý. Vương quốc Hung Đô là nơi tập trung đông đảo tướng sĩ giỏi. Chỉ mình hắn ta, làm sao có thể trốn thoát cùng công chúa? Lão thần nghĩ rằng Kiều Thiên Thần sẽ có thể hợp tác với kẻ thù. Xin bệ hạ minh xét. Bài hùng biện của thừa tướng như một đứa trẻ 3 tuổi. Đừng tự làm xấu mặt mình. Nếu ta thông đồng với kẻ thù, tại sao ta phải cứu công chúa? Ở đó ta sẽ có vinh hoa phú quý, tại sao phải tìm cách trở lại Đại Ngụy? Như các người nói, không phải rất được cười sao? Kiều Thiên Thần, ta thấy ngươi như một kẻ phản quốc. Công chúa điện hạ, bổn tướng ở đây để khuyên người, rời xa tên này càng sớm càng tốt, để sau này không phải chịu khổ. Rốt cuộc, biết người biết mặt không biết lòng. Ta có nói mình không đồng ý đâu. Như Nguyệt công chúa, ta theo cô đến Hung Đô. Tại sao rượu ở Đại Ngụy của ngươi như nước vậy? Không mạnh như Hung Đô. Như Nguyệt công chúa, tại sao hôm nay cô lại đưa ra yêu cầu như vậy trước mặt bệ hạ? Bởi vì ta nghĩ người khác biệt với tất cả người đàn ông ta từng gặp. Bạn có thành tựu văn hóa của người Đại Ngụy và sự dũng cảm của người Hung Đô, từ khi người dám bắt cóc ta rời khỏi Hung Đô. Ta thề với trời, một ngày nào đó, ta sẽ đưa ngươi trở lại. Sợ là phải làm công chúa thất vọng rồi. Ta sẽ không rời bỏ Đại Ngụy, cô cũng không thể lấy đất và ngân lượng. Kiều Thiên Thần, ngươi là một người đàn ông bí ẩn. Ta không biết sự tự tin của ngươi đến từ đâu. Vậy thì, chúng ta hãy chờ xem. Hãy xem ai sẽ giành chiến thắng cuối cùng. Công chúa, thế này là, Thiên Thần, ta không muốn người đến Hung Đô. Ta sẽ không giấu cảm xúc của mình nữa. Không thể để Hung Đô làm ông uế cơ thể này. Ta sẽ trao cơ thể này cho người. Công chúa, ta có cách. Thiên Thần, đừng an ủi ta nữa. Trường Đinh biết hết. Thiên Thần, là ngươi cứu ta thoát khỏi người Hung Đô. Ta thích ngươi. Trường Đinh chỉ yêu một mình ngươi. Cơ thể này thật hoàn hảo. Nàng muốn. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Công chúa, cô có người đàn ông nào tốt để giới thiệu cho ta không? Như Nguyệt công chúa, tại sao cô ở đây? Sao thế? Có thể là ta đến gặp người đàn ông tương lai của ta. Như Nguyệt công chúa, ta luôn có một câu hỏi. Tại sao cô phải đưa Thiên Thần đi? Thiên Thần. Nghe cô gọi rất gần gũi nhỉ? Công chúa, ta muốn cô nói một lời với cha của cô. Trường Ninh, cô ấy sẽ không rời xa Đại Ngụy, ta cũng sẽ không đi. Cô tốt hơn nên yên phận ở quốc gia của mình. Đừng nhòm ngó đến Đại Ngụy. Cho dù đó là người Hung Đô, ta cũng sẽ cho họ phải trả giá. Công chúa, nếu cô thích đàn ông Đại Ngụy, ngày mai ta sẽ tìm vài anh cao to, đen không hôi cho cô. Ta là công chúa Đại Ngụy, có thể giúp cô được. Ta luôn nghe nói rằng Hoàng gia Đại Ngụy có nhiều quy tắc.
Thật bất ngờ, công chúa Trường Ninh lại có bản chất hoang dã giống ở đồng cỏ của ta. Ta chỉ cần người mình thích. Những tên cao to, đèn không hôi đó không lọt vào mắt ta, ta muốn anh ấy. Trong phong tục của Hung Đô, phái mạnh có thể có nhiều phụ nữ cùng lúc. Một người phụ nữ mạnh mẽ cũng có thể có nhiều đàn ông. Kiều Thiên Thần, ngươi là một người đàn ông quyến rũ và mạnh mẽ. Cô, tại sao cô là một công chúa lại nói ra những lời này? Công chúa thì cũng phải lấy chồng, phải không? Kiều Thiên Thần, ngươi nhớ đấy, ngươi là người đàn ông dịu dàng của ta. Kiều Thiên Thần, nếu không thể nghiền nát người thành tro, ta không thể thoát khỏi sự thù hận này. Tướng quân, ai cho người vào, cút ra ngoài cho ta. Tướng quân, thừa tướng muốn gặp. Ông ta muốn gì? Ha ha, ha ha. Tướng quân, vẫn khỏe chứ? Thừa tướng cũng đến để chê cười ta sao? Ngươi ra ngoài trước. Vâng. Lão Phu nghe nói thái tử sẽ lấy lại binh quyền của tướng quân. Tin tức của thừa tướng thực sự rất nhanh. Các tướng sĩ biên giới đã tròn 3 năm chống lại lực lượng đồng minh của tứ quốc. Một tên không biết từ đâu đến. Thằng nhóc đó, thái tử thực sự muốn lấy lại binh quyền vì hắn ta. Đúng là đáng ghét. Đại tướng vất vả. Vì một chút khinh thường, lại sắp để mất binh quyền, bất kể công lao trong quá khứ của tướng quân. Sau khi Lão Phu biết được, cũng bất bình cho tướng quân. Thật đáng tiếc. Còn đáng ghét hơn, ta muốn hoàng thượng gả công chúa Trường Ninh cho ta. Nhưng Trường Ninh công chúa, cô ta, tha để mắt đến hắn chứ không thèm ngó đến ta. Và công chúa còn để tên nhóc đó ở trong phòng ngủ của mình. Ta thực sự không thể nuốt được cục tức trong lòng. Phải, từ xưa anh hùng đều xứng với mỹ nhân, Trinh tướng quân là một anh hùng. Kết hợp với công chúa tự nhiên là đôi trai tài gái sắc. Kiều Thiên Thần là cái gì, dám cướp nữ nhân của tướng quân? Thừa tướng nói rất đúng. Đúng là ta đang sầu não, sao thừa tướng biết chuyện này? Ta thực sự ngạc nhiên đó. Lão Phu cũng là chỉ đoán vậy thôi. Mới đến dinh thự của tướng quân. Nhân đây, ta cũng có lời muốn nói với tướng quân. Tại hạ, xin lắng nghe đây. Tướng quân, có dám đoạt binh quyền? Có dám đoạt binh quyền? Đoạt binh quyền? Thừa tướng thật to gan. Ông không sợ bổn tướng vào cung tố cáo sao? Ha ha ha. Nếu tướng quân sẽ hành động như thế, Lão Phu đã không đến đây. Tại sao thừa tướng lại tự tin như vậy? Vì tướng quân muốn có binh quyền cùng mỹ nữ. Và Lão Phu có thể giúp tướng quân. 300.000 quân đang ở Tây Kinh. Việc bảo vệ hoàng cung do các vệ binh hoàng gia phụ trách. Đoạt binh quyền? Thừa tướng, ông không nghĩ đây là một trò đùa sao? Ha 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 ha. 30 vạn quân biên ải chỉ để tướng quân chứ không để bệ hạ. Không việc gì phải lo. Chừng nào tướng quân hét lên, 300.000 quân do tướng quân nắm giữ. Bệ hạ không bao giờ dám dễ dàng động tướng. Thừa tướng, ông muốn ta đi đoạt binh quyền. Ông muốn ta bị nguyền rủa vì tội phản quốc chăng? Không hề nha. Ngày mai lên triều, Lão Phu và các quan đại thần trong triều sẽ để Kiều Thiên Thần vô ngục vì tội liên lạc với Hung Đô. Hủy bỏ tư cách tướng quân của hắn. Lão Phu sẽ đứng ra làm việc này. Tướng quân chỉ cần ép bệ hạ là có thể điều quân cùng mỹ nữ. Hoàng thượng không dám từ chối. Thừa tướng, bây giờ ông là một quan chức cấp cao, dưới một người trên vạn người. Ta rất muốn biết. Thừa tướng muốn gì?
Tướng quân quả nhiên là người thông minh. Hoàng thượng đã miễn cưỡng đồng ý nói về hiệp ước. Tướng quân hãy giúp đỡ lão phu, để bệ hạ ký hiệp ước càng sớm càng tốt. Vấn đề nhượng đất và bồi thường chỉ hại nước Ngụy mà không được lợi gì. Ông muốn gì? Này, ta không cần tướng quân quan tâm đến nó. Tướng quân đạt được mục đích của mình. Tại sao không làm điều đó? Được, ta hứa với ông. Ha ha ha. Bẩm vương gia, Trịnh tướng quân đã đồng ý với yêu cầu của lão thần. Ngày mai mọi chuyện sẽ được giải quyết. Ha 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 ha. Bệ hạ đã ngồi trên ngai vàng đó lâu lắm rồi, bản vương tin rằng mình sẽ mặc chiếc long bào này. Ngày ngồi trên ngai vàng đó không còn xa lắm. Ha ha ha, ha ha ha. Nhi thần bái kiến phụ hoàng. Miễn lễ, còn mời ôm dậy. Suốt ngày giúp ta việc quốc sự. Hãy quan tâm đến cơ thể mình hơn. Cảm ơn phụ hoàng quan tâm. Có chuyện gì khi gặp ta muộn vậy? Cuộc thi quân sự vừa mới kết thúc, tướng biên giới đã được bổ nhiệm là Kiều Thiên Thần, thị vệ của công chúa. Chấm cũng đã biết về hắn. Người này có vẻ liều lĩnh, mâu thuẫn với chấm ở khắp nơi, không ngờ anh chàng này lại tài giỏi đến vậy. Ha ha ha. Sau khi kết thúc, Kiều Thiên Thần nói với con có cách chống lại kẻ địch. Ồ, mau nói cho chấm nghe. Điều Trần Băng và Từ Châu lẻn vào triều đình của người Hung Nô, bắt đại vương Hung Nô làm con tin. Nhảm nhí. Chấm nghĩ hắn lại đi lừa gạt, chưa kể kế hoạch có thành công hay không. Binh mã của đại ngụy của chúng ta về cơ bản là ở Tây Kinh. Làm sao có binh mã có thể điều đến Hung Nô? Bây giờ nếu đại ngụy tiếp tục thực hiện chiến lược hòa giải, con sợ rằng đại ngụy sẽ biến mất. Con to gan. Ai đã dạy con những lời thái quá này? Có phải là Kiều Thiên Thần? Không ai dạy con. Nhi thần ngày đêm lo lắng vấn đề này. Đại ngụy hôm nay thực sự cần một biện pháp mạnh để giải quyết tình trạng khó khăn hiện tại. Phụ hoàng, đại ngụy hiện đang trong tình trạng nguy kịch. Con muốn hành động như thế nào? Huy động một nửa số thị vệ bảo vệ triều đình. 3 ngày sau xuất phát. Có chắc chắn không? Hơn 70% Nhi thần tin Kiều Thiên Thần có khả năng này. Có việc tấu lên. Không thì bãi triều. Bệ hạ, thần muốn luận tội tân tướng quân Kiều Thiên Thần. Kiều Thiên Thần cấu kết với người Hung Nô, trở về gây rắc rối cho đại ngụy của ta. Khẩn cầu bệ hạ giết Kiều Thiên Thần để làm gương. Thừa tướng, theo như ta biết, Kiều Thiên Thần hộ tống công chúa hồi cung, náo loạn triều đình Hung Nô. Người như vậy sao có thể hợp tác với kẻ thù và phản quốc? Biết người biết mặt không biết lòng. Thái tử điện hạ đã bao giờ nghĩ về một mình hắn có thể an toàn đưa công chúa thoát được về đến đại ngụy? Thần đã điều tra, thu thập bằng tội phạm của Kiều Thiên Thần. Mời thượng thư bộ hình trình lên. Bệ hạ. Bức thư này, thần tìm thấy nó tại chỗ ở của tân tướng quân Kiều Thiên Thần. Nội dung bức thư mật, trao đổi giữa Kiều Thiên Thần và vua của vương quốc Hung Nô. Âm mưu cướp đại ngụy. Thần khẩn cầu bệ hạ xem xét. Trình lên. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Thái tử, con xem đi. Thừa tướng không nghĩ chuyện này quá trùng hợp sao? Kiều tướng quân vừa nhậm chức ngày hôm qua. Bằng chứng cấu kết với kẻ thù đã xuất hiện. Bệ hạ, Nhi thần cảm thấy ai đó đang cố gài bẫy Kiều Thiên Thần lúc này. Thưa bệ hạ, Thái tử điện hạ. Trên thực tế, lúc đầu thần cũng nghĩ chuyện này thật kỳ lạ. Vì vậy, thần đích thân mang theo một số quân đội, đi đến điểm liên lạc được chỉ định trong bức thư bí mật. Đã đi điều tra. Cuối cùng, thần thực sự bắt được một người Hung Nô đang lẩn trốn trong đại ngụy của ta. Hắn là gián điệp. Người đâu? Mang hắn vào.
Bệ hạ hãy xem. Phải nhìn rõ mới nhận ra. Người này bên cạnh ta. Lý đại nhân, tiểu nhân biết hắn ta bởi vì hắn ta đã luôn luôn tiếp xúc với kẻ thù, gửi thông tin của đại ngụy cho hung nô. Không ngờ người này hóa ra là người của hung nô. Ta nói rồi, sao công chúa có thể dễ dàng trở về đại ngụy như vậy? Ta không ngờ sự thật lại như vậy. Kiều Thiên Thần, bây giờ nhân chứng, vật chứng đã đầy đủ. Ngươi còn gì để nói? Bệ hạ, thần khẩn cầu bệ hạ giam Kiều Thiên Thần vào đại lao. Tra tấn, chắc chắn sẽ khiến hắn phải nhận tội. Không thể nào, Kiều Thiên Thần là tướng quân đại ngụy ta. Trước khi sự thật được làm rõ, không thể giam vào ngục. Hành động như thế này, khó tránh được miệng lưỡi thế gian. Tuyệt vời, thực sự tuyệt vời. Làm mọi việc để vu oan cho ta. Có vẻ như ta đã khiến một số người không thể ngồi yên. Mới hành động hấp tấp vậy. Phụ hoàng, Nhi thần cảm thấy có người gài bẫy Kiều Thiên Thần. Mong phụ hoàng bình xét. Thái tử điện hạ cẩn thận lời nói. Thái tử điện hạ, muốn nói là lão thần đã vu oan Kiều Thiên Thần, không làm gì sai sẽ không phạm tội, sẽ không giật mình. Kiều Thiên Thần, ngươi thật to gan, sao dám giết người trước cung điện? Vô pháp vô thiên, đúng là vô pháp vô thiên. Kiều Thiên Thần, ngươi trắng trợn giết người trong đại sảnh. Rõ ràng là ngươi sợ sự việc bị bại lộ và muốn che giấu nó. Hành động này không xem bệ hạ ra gì. Nếu bệ hạ không giết Kiều Thiên Thần, thì thiên uy của đại ngụy để đâu? Mặt mũi của bệ hạ để ở đâu? Công đạo thì cứ thoải mái làm. Tại sao ta giết hắn ta? Đó là vì hắn là một tên cẩu nô tài, dám hét lên trong sảnh đường đại ngụy. Ta sẽ vào ngục một mình. Kiều Thiên Thần, chuyện gì vậy? Thái tử điện hạ, từ từ rồi nghĩ cách giải quyết. Các vị ái khanh, Kiều Thiên Thần thông đồng với kẻ thù và âm mưu nổi loạn, chấm sẽ cho các vị một lời giải thích. Có điều, chấm có một vấn đề quan trọng để thảo luận với mọi người. Thái tử, hãy nói với các vị đại thần đi. Các vị đại thần, ta bàn bạc với phụ hoàng, quyết định lấy một nửa số cận vệ hoàng gia. Ngoài ra, còn điều thêm 10 vạn quân từ biên giới đến Tử Châu. Các vị nghĩ sao? Bệ hạ điên rồi. Đại ngụy ta làm gì còn vốn để chiến đấu tiếp? Phải, chúng ta đang bị cấm vận. Đừng hỏi làm sao 10 vạn binh lính này có thể tập hợp lại với nhau. Nguồn cung cấp lương thảo cho đội quân đến từ đâu? Nhỏ giọng lại đi, đừng để bệ hạ nghe thấy. Bệ hạ, không được. Rút quân đến Tử Châu, kinh đô sẽ trống vắng. Một khi có người náo loạn kinh đô, hậu quả sẽ vô cùng thảm khốc. Đội quân ở kinh đô là sự đảm bảo cuối cùng cho đại ngụy chúng ta. Bây giờ kẻ thù trong nước khắp mọi nơi. Chúng ta sẽ làm gì nếu nội loạn trong nước xảy ra? Đó là lý do tại sao thần nghĩ việc điều quân này không thể được. Bệ hạ, suy nghĩ của thần cũng giống như suy nghĩ của thừa tướng. Lúc này, đại ngụy ta không thích hợp lại phát động một cuộc chiến, xin bệ hạ suy nghĩ kỹ. Các vị đại thần, việc này, phụ hoàng cũng không muốn. Nhưng nếu không làm vậy, đại ngụy chúng ta phải ký thỏa thuận với chúng. Thái tử điện hạ, người làm việc đại sự không để ý đến việc vặt. Đứng yên chờ biến. Ta nghĩ rằng đây là chính sách tốt nhất. Thừa tướng là trụ cột của đại ngụy. Việc ký hiệp ước lần này, hay là để thừa tướng đến đó thỏa thuận đi. Lão thần không được. Lão thần không thể làm chuyện này. Đây là sự kiện lớn giữa các nước. Chỉ có bản thân hoàng thượng, ta nghĩ chính là thừa tướng đại nhân, không muốn mang tiếng xấu muôn đời. Trước các đại thần luôn giải tỏa lo lắng cho bệ hạ, nhưng bây giờ, tại sao không ai lên tiếng? Được rồi, thái tử, ngừng tranh luận với các đại thần. Trẫm chưa bao giờ tự ý làm bất cứ điều gì liên quan đến đại sự nước nhà, mà không tham khảo và hỏi ý kiến các vị đại thần, nhưng vì các đại thần đã vậy. Hôm nay, trẫm sẽ cố ý một lần. Trẫm biết việc này có thể sẽ không được khôn ngoan, nhưng trẫm có một thái tử tốt. Đợi đến ngày nay đại ngụy giải quyết tranh chấp biên giới, trẫm đương nhiên sẽ từng bước giao việc quốc sự cho thái tử. Triệu Thanh, còn chắc chắn sẽ là một hoàng đế tốt trong tương lai. Cảm ơn phụ hoàng đã khen ngợi. Nghe lệnh, Trịnh tướng quân thống lĩnh quân đội, làm tướng quân chinh phục phương Bắc. Lãnh lĩnh đại quân, cùng một nửa thị vệ, 10 vạn binh lính hoàng cung,
tiến về Từ Châu, lệnh cho Bộ Giao thông chuẩn bị đường hành quân, Bộ Tài chính chuẩn bị lương thực, cỏ và các vật dụng khác. 2 ngày sau, đoàn quân lên đường. Hoàng đế vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Còn về sự thông đồng của Kiều Thiên Thần với kẻ thù và âm mưu tạo phản, chấm chịu trách nhiệm xem xét. Các vị đại thần, đừng can thiệp. Nếu không có gì nữa, vậy bãi triều đi. Bệ hạ, thần còn một yêu cầu nữa. Kính mong bệ hạ ân chuẩn, còn chuyện gì nữa? Bệ hạ, thần ngưỡng mộ Trường Ninh công chúa đã lâu. Vì bệ hạ đã chọn gây chiến với Hùng Nô, vậy Trường Ninh công chúa không cần đi kết hôn, khẩn cầu bệ hạ ban hôn cho thần. Cuộc chiến sắp xảy ra, Trịnh tướng quân không coi việc giữ nước là nhiệm vụ chính, lại nghĩ đến tư tình riêng. Khẩn cầu bệ hạ ân chuẩn. Trịnh tướng quân, người nghe không hiểu lời bệ hạ sao? Thần, tất nhiên nghe hiểu. Nhưng chuyện hôn sự lần này, bệ hạ bắt buộc phải ban cho. Trịnh Giảo Kim, ngươi thật to gan. Chẳng lẽ ngươi muốn cưỡng cầu thành thân sao? Chẳng lẽ ngươi muốn ép thành thân sao? Ta không muốn ép thành thân, nhưng những gì bệ hạ đã làm, thực sự khiến ta làm vậy. Bệ hạ, thần đã nhiều lần muốn bệ hạ ban hôn công chúa, nhưng nhiều lần đều viện lý do. Và bệ hạ thậm chí còn muốn lấy bình quyền trong tay thần. Bệ hạ không muốn, cũng phải muốn. Người thân là tướng quân Đại Ngụy, tuân theo ý chỉ của bệ hạ. Bạn nghĩ 30 vạn binh lính ở biên giới mang họ Trịnh sao? 30 vạn quân biên cương bất tuân thành ý. Chỉ nghe lệnh ta, Trịnh Giảo Kim. Người nghĩ trẫm không dám giết người sao, bệ hạ? Nếu người giết ta, sau đó, đội quân biên giới 30 vạn sẽ tiến về kinh đô bất cứ lúc nào. Khi đó Đại Ngụy sẽ như rắn mất đầu. Nếu bệ hạ muốn làm tù binh của ngoại quốc, vậy cứ việc lấy đi cái đầu đang ngẩng cao của thần. Trịnh Giảo Kim, lúc đó trẫm thực sự mù quáng, mới để ngươi chỉ huy một đội quân 30 vạn người. Bệ hạ, thần chỉ có một thỉnh cầu. Bệ hạ đồng ý cuộc hôn nhân của ta với công chúa Trường Ninh. Lúc đó, ta là con rể của Đại Ngụy. Ta luôn có thể làm hết sức mình cho bệ hạ và Đại Ngụy. Chết cũng không từ. Thừa tướng, ngươi nói gì đi chứ? Bệ hạ, Trịnh tướng quân này có thể là quá ngưỡng mộ công chúa Trường Ninh. Điều này có thể hiểu được, mong bệ hạ đừng trách tôi. Lão thần nghĩ, việc này không phải là không thể làm theo ý muốn của Trịnh tướng quân. Phản hết rồi. Hôm nay, cuối cùng, chấm cũng thấy. Chấm đã thấy rõ rằng, các người nói về Giang Sơn Đại Ngụy và Hoàng đế. Bộ mặt giả tạo của một đám cận thần. Bệ hạ, cuộc hôn nhân này, người có đồng ý hay không đồng ý? Các người đừng nói nữa. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Trịnh tướng quân, người dám xông vào phòng ngủ của ta. Mạc tướng vào đây là để gặp công chúa điện hạ. Công chúa đã khỏi hẳn bệnh chưa? Nhân tiện, ta sẽ có một tin cực tốt để nói với công chúa điện hạ. Có chuyện tốt gì? Tướng quân, muốn báo với ta tin gì? Sáng hôm nay, ta đã đề cập đến vấn đề hôn sự công chúa với bệ hạ. Bệ hạ đã đồng ý, vì vậy ta sẽ trở thành con rể của Đại Ngụy. Làm sao có thể? Các sứ giả Hung Nô còn chưa rời kinh, sao phụ hoàng có thể đồng ý hứa hôn? Buổi chiều sáng nay, bệ hạ hạ lệnh điều binh đến Từ Châu đánh Hung Nô. Như vậy thì, hai nước không phải tuân theo thỏa thuận đã đưa ra trước đó. Trịnh tướng quân, ta biết người có tình cảm sâu sắc với ta, nhưng ta đã có người yêu rồi. Ta sẽ nói lại với phụ hoàng để hủy bỏ cuộc hôn nhân này. Công chúa, không cần lãng phí thời gian. Người có ý gì? Bệ hạ sẽ không đáp ứng yêu cầu của công chúa. Nếu bệ hạ không đồng ý hôn sự này, vậy thì đội quân biên giới 30 vạn của ta sẽ mất kiểm soát. Vì vậy, người cha thân yêu của nàng để công chúa gả cho ta. Ha ha, ha ha, người đã đe dọa phụ hoàng ta. Trịnh Giảo Kim, người muốn tạo phản. Người đối tệ với ta. Đừng trách ta bất chính. Công chúa, Kiều Thiên Thần đó nên là người yêu của nàng, phải không? Thiên Thần có chuyện gì? Sáng nay, bệ hạ đã đưa Kiều Thiên Thần vào ngục.
Khi hắn đã vào đó, nó sẽ đến sớm thôi. Đến lúc đó sẽ có cả triệu cách để giết hắn. Tùy công chúa đó, nàng ngoan ngoãn làm vợ ta đi. Ha ha, ha ha. Nàng ngoan ngoãn làm vợ ta đi. Ha ha, ha ha, kẻ phản bội. Ngươi đã làm gì? Ngươi với những kẻ man dợ đó có gì khác biệt nếu ta kết hôn với một người bất trung, bất nghĩa như ngươi? Ta, Triệu Trường Ninh, thà chết còn hơn công chúa điện hạ. Kẻ thắng làm vua, kẻ thua làm giặc. Câu nói này luôn đúng. Ta đã là người phụ nữ của thiên thần, nếu thiên thần bị ngươi giết, ta sẽ không sống một mình. Công chúa điện hạ. Nàng vừa nói gì vậy? Trịnh tướng quân, người cũng không bằng ngón tay của thiên thần. Đồ rẻ tiền. Chó cái. Triệu Trường Ninh, ta nói với cô. Bổn tướng chơi đủ rồi, sẽ đưa cô đến biên giới. Ta sẽ biến cô thành một thành viên của đội quân Đại Ngụy. Ta sẽ biến cô thành một kẻ hoang đàng, cưỡi hàng ngàn người. Bay đầu. Chăm sóc công chúa điện hạ thật tốt. Nếu công chúa điện hạ xảy ra vấn đề gì, bổn tướng sẽ lấy đầu các ngươi. Còn nữa, hôm nay, ta muốn nhìn thấy cái đầu của Kiều Thiên Thần. Công chúa, sao cô tới đây được? Đại Ngụy và Hung Nô giao chiến, Trịnh tướng quân ép Ngụy đế gả công chúa cho mình. Bây giờ không có thời gian để giải thích. Mau đi với ta, muốn đi sao? Muộn rồi. Muốn đi sao? Muộn rồi. Hãy cẩn thận. Công chúa. Công chúa, cô thấy thế nào? Mũi tên, có chất độc. Thái tử, người cũng đến sao? À, cái đó, Triệu tướng quân biết tin, nói Trịnh tướng quân sẽ ám sát người. Vì vậy, ta mới đến đây. May bắn người không sao. Trịnh tướng quân, quả nhiên là hắn ta. Công chúa bị thương, cần một nơi an toàn để trị thương. Cung điện được quân đội hoàng gia kiểm soát, nó an toàn ở đó. Chất độc trên mũi tên độc đã được loại bỏ. Như Nguyệt công chúa, không có vấn đề nghiêm trọng. Vậy tốt rồi. Thái tử điện hạ, thần đã trị thương cho công chúa. Nếu không có gì nữa, thần xin cáo từ. Điện hạ, chuyện gì đã xảy ra sau khi ta rời đi? Xem ra, Trịnh tướng quân không chỉ có một mình. Người đứng sau có lẽ là thừa tướng. Thừa tướng là lão thần tam triều nhà Ngụy. Ta thực sự không biết tại sao ông ta lại làm vậy. Ta sợ ý định của thừa tướng không đơn giản như vậy. Thừa tướng luôn ủng hộ cuộc đàm phán hòa bình. Nhưng hoàng đế lại do dự. Điện hạ, người có biết tại sao thừa tướng hành động như vậy không? Điện hạ, người có biết tại sao thừa tướng hành động như vậy không? Kiều thị vệ, người biết nội tình gì sao? Thừa tướng có tiếng nói trong triều, ông ta không có lý do để làm vậy. Sau lưng ông ta, có kẻ khác đứng đằng sau điều khiển tất cả. Chỉ là người này còn chưa lộ diện. Nhìn lại, tứ quốc tập hợp với nhau một cách khó hiểu. Tốc độ hành động khiến Đại Ngụy ngạc nhiên. Sau đó, người Hung Nô thường xuyên xâm chiếm Đại Ngụy dường như chỉ qua một đêm. Như thể nó đã được thương lượng. Những gì người Kiều thị vệ nghĩ chính xác là nghi ngờ trong lòng ta. Chờ thủy triều rút, chỉ khi đó chúng ta mới có thể biết ai đang ở giở trò. Thái tử điện hạ, không lâu đâu. Người này chắc chắn sẽ lộ diện. Bây giờ, chúng ta có nhiều việc quan trọng hơn để làm. Người đâu? Truyền lệnh của ta. Ba con sói đơn độc bí mật lẻn vào Hung Nô. Trong 3 ngày, hãy chắc chắn bắt nhà vua Hung Nô làm con tin. Vâng. 3 người họ có làm được không? Bắt tướng làm con tin. Tại sao ngươi không tự lãnh đạo nhóm?
Điện hạ, ta sẽ đến biên giới Tây Tấn. 30 vạn quân biên giới không thể để vượt khỏi tầm kiểm soát. Cách duy nhất bây giờ là lấy lại binh quyền. Ngươi định nghĩ một mình ta là đủ. Lý tướng quân, người đã xem sắc lệnh. Có vấn đề gì không? Không vấn đề gì. Nhưng, tại sao Trịnh tướng quân không đi cùng ngươi? Bệ hạ và Trịnh tướng quân có chuyện quan trọng cần bàn bạc. Biên giới đang không bình yên. Ta muốn làm quen với tình hình trên chiến trường càng sớm càng tốt. Kiều tướng quân, việc tiếp quản 30 vạn đại quân có tầm quan trọng rất lớn. Nếu Trịnh tướng quân không có ở đây, tại hạ không thể tuân mệnh. Chiếu chỉ nhà vua đã ban, chẳng lẽ ngươi định chống lệnh? Ha ha ha. Chỉ có sắc lệnh, tại hạ không thể tuân theo. Trước khi đi, Trịnh tướng quân đã đưa ra những chỉ thị đặc biệt, và việc chuyển giao sức mạnh quân sự có tầm quan trọng lớn. Hai bên phải giao nộp mặt đối mặt. Nếu không, chiếu chỉ này chỉ là một tờ giấy vụn. Khá khen cho ngươi. Lệnh của bệ hạ cũng không xem ra gì. Kiều tướng quân, mời quay về, vì Lý tướng quân không muốn làm cận thần của Đại Ngụy. Thì không còn gì để nói. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Đại thần nổi loạn, giết không tha. Nghe đơn order. Trịnh tướng quân âm mưu tạo phản, uy hiếp bệ hạ với 30 vạn quân biên phòng. Bệ hạ sai ta đến dẹp yên 30 vạn quân biên cương, bí mật đối phó với đường dây cá độ của Trịnh tướng quân, không gây binh biến. Tình hình thế nào rồi? Khởi bẩm phụ hoàng. Triệu chỉ huy đã dẫn dắt các vệ binh hoàng gia hành quân, các đơn vị đồn trú khác đã hành quân đến Từ Châu. Theo công báo được gửi về, Hung Đô dường như đã biết hành động của chúng ta. Chúng bắt đầu cũng có hành động. Mọi chuyện lần này đều đặt mọi thứ lên Kiều Thiên Thần. Phụ hoàng, nếu tình hình này còn kéo dài, Đại Ngụy cuối cùng sẽ suy sụp. Chúng ta phải bắt buộc hành động quyết liệt. Trịnh tướng quân, có cách nào để đối phó với người này không? Trước tiên, cứ để hắn đắc ý thêm vài ngày nữa. Miễn là Kiều Thiên Thần trở về, Trịnh tướng quân sẽ chết. Trong các triều đại trước đây, không ai dám áp đặt công trạng trên triều đình, Trịnh tướng quân chưa chết. Trẫm không thể thoát khỏi sự tức giận này. Bệ hạ. Phủ tướng quân sai người vào cung truyền tin, mời bệ hạ và thái tử điện hạ đến phủ tướng quân. Dự hôn lễ của tướng quân và công chúa điện hạ. Quyền lực nhà nước ngày càng lộng hành. Sao người dám ngang nhiên uy hiếp trẫm? Đừng nghĩ rằng trẫm không thể làm gì với hắn. Phụ hoàng, chúng ta cần kiên nhẫn. Muốn tiêu diệt, trước tiên phải làm cho hắn không phòng bị. Chúng ta chờ xem, hắn sẽ hoành hành trong bao lâu. Khi Trịnh tướng quân thiết lập tiệc hồng môn, chúng ta sẽ đến đó. Xem hắn định làm gì. Công chúa điện hạ. Thời gian này, chờ hoàng thượng và thái tử đến, ta và nàng cũng đã bái đường. Câm miệng, ta giết người. Công chúa điện hạ, nàng vẫn muốn giết ta. Ta muốn cho nàng thấy tình cảm của mình, nhưng bây giờ không cần phải vậy. Nếu đã như vậy, bổn tướng sẽ đến và nếm trải hương vị của công chúa bây giờ. Trịnh Giảo Kim, ngươi buông ta ra. Ha ha ha, thả ta ra. Hãy để ta đi. Trịnh Giảo Kim, ngươi đang làm gì vậy? Phụ hoàng, nhi thần cầu xin phụ hoàng. Con không muốn kết hôn với con thú này, con thực sự không muốn. Ngươi làm gì thế này? Hôm nay, ngươi phải cho trẫm một lời giải thích hợp lý. Xem ra tham vọng của ngươi thực sự là quá lớn. Ngươi thậm chí còn dám uy hiếp hoàng tộc. Ngươi còn tự ý tổ chức kết hôn. Ngươi cho mình là hoàng đế sao? Bệ hạ, ngươi đã hiểu nhầm ta. Tất cả mọi thứ ta làm là cho công chúa Trường Ninh. Ta sống là người của Đại Ngụy, chết là linh hồn của Đại Ngụy. Điều này hoàn toàn thật. Ngươi dám làm ông ấy công chúa, còn dám ngụy biện. Bệ hạ, thần quá si mê, Trường Ninh công chúa. Những gì ta vừa làm chỉ là nóng vội. Ta hy vọng bệ hạ sẽ hiểu.
Trịnh Giảo Kim, những người này là ai? Lẽ nào, ngươi muốn giết cả trẫm? Ngươi làm vậy là có mục đích. Ta cũng đã nghi ngờ, mục đích ngươi mời mọi người đến đây. Nếu thái tử đã phát hiện ra, vậy thì ta sẽ không giả vờ nữa. Bệ hạ, tại sao ta lại làm điều này? Tất cả là do bệ hạ ép buộc. Vì đã để Kiều Thiên Thần đến Tây Kinh để chiếm binh quyền của ta, từ khoảnh khắc đó, Trịnh tướng quân ta, mối quan hệ giữa hai người với ta chính thức rạn nứt. Binh quyền của ngươi, đội quân 30 vạn đại quân không phải là của ngươi. Đó là sức mạnh của Đại Ngụy. Trịnh tướng quân, bạn không nên có những suy nghĩ như vậy. Các người nên biết, bây giờ đã quá muộn để nói lời này. Tổ tiên họ Triệu các ngươi có thể trở thành hoàng đế từ một con chăn cỏ, vậy thì ta cũng có thể làm như vậy. Bay đầu, giết hết chúng nó. Trịnh Giảo Kim muốn làm hoàng đế, người nghĩ mình xứng sao? Trịnh Giảo Kim muốn làm hoàng đế, người nghĩ mình xứng sao? Thiên thần, người cuối cùng đã trở lại. Ổn rồi, ta đã ở đây rồi, không ai dám bắt nạt nàng. Kiều Thiên Thần, thế nào rồi? Xin hãy yên tâm, binh quyền đã lấy. 30 vạn quân đã ở trong tay ta. Cái gì? Không thể nào, điều này sao có thể? Điều gì là không thể? Nếu ta không đi đến biên giới, làm sao biết được tất cả những tội lỗi ngươi đã phạm phải? Ngươi để người dân làm nô lệ, buộc người dân ra khỏi thành để chiến đấu, trong khi họ không biết gì. Trịnh Giảo Kim, người có chết cũng không hết tội. Ha ha, ha ha. Kiều Thiên Thần, ta ở trên chiến trường hơn 10 năm. Ngươi thì biết gì? Ta chiến đấu trên chiến trường. Và những tiện dân này ẩn đằng sau vị tướng. Ta không để những người này bảo vệ biên giới. Từ Tây Tấn đến từ Vạn Lý trưởng thành, thì sao có thể chống cự trong 3 năm? Là một vị tướng, nhiệm vụ của ngươi là bảo vệ người dân phía sau. Đây là nhiệm vụ. Còn ngươi lại áp bức, biến họ thành nô lệ, khiến dân chúng sống trong cảnh khốn cùng. Đúng là vậy đó. Người chiến thắng và kẻ thua cuộc, muốn giết cứ giết. Ta là Trịnh tướng quân. Thừa nhận. Đưa Trịnh Giảo Kim giam vào đại lao. Không có đơn đặt hàng của trẫm, không ai được phép đến gần hắn. Kiều tướng quân, sự cố hoàng cung lần này thực sự là nhờ ngươi. Thái tử điện hạ, đó là việc của thần. Không biết binh sĩ đến Từ Châu, bây giờ thế nào? Ta cũng đang đợi tin quân sự báo về, nên chưa rõ tình hình Từ Châu thế nào. Báo. Bệ hạ, 10 vạn đại quân của ta đã đến Từ Châu. Hung nô biết tin, đã tiến đánh, gần 30 vạn quân áp sát Từ Châu. Đội quân của ta đã chiến đấu đẫm máu với người hung nô. Chỉ sợ trận Từ Châu sẽ khó khăn. Hy vọng kế hoạch cuối cùng có thể được hoàn thành. Bệ hạ, Thái tử điện hạ, ta có niềm tin vào 3 người họ. Báo. Bệ hạ, quân hung nô đang tấn công dữ dội. Từ Châu sợ là khó giữ được. Binh mã của ta bị thương vong nặng nề. Xin bệ hạ lệnh rút khỏi Từ Châu, lui về Hạ Môn Quan. Lui xuống. Báo. Bệ hạ, quân ta ở Từ Châu chỉ còn lại một nửa. Một nửa binh mã đã hy sinh, quân ta bất bại. Hiện tại đã rút về Hạ Môn Quan. Báo. Bệ hạ, quân hung nô tiến đánh Hạ Môn Quan. Binh mã của chúng ta đã đẩy lùi một số cuộc tấn công. Hạ Môn Quan lâm nguy, bằng mọi giá xin bệ hạ hãy gửi quân tiếp viện. Báo. Bệ hạ, Hạ Môn Quan sắp bị phá vỡ, nếu quân hung nô tiến vào kinh thành. Đại thần sẵn sàng chết, thề bảo vệ kinh thành đến cùng. Xong rồi. Mọi thứ kết thúc rồi. Hạ Môn Quan là cửa ngõ vào kinh thành. Nếu Hạ Môn Quan thất thủ,
đội quân hung đô sẽ tiến vào, không ngăn cản được. Chấm thật sự xấu hổ với liệt tổ liệt tông. Vạn kiếp bất phục. Báo, bệ hạ. Quân hung đô đã rút lui rồi. Thực sao? Người nói thật sao? Đại ngụy, được cứu rồi. Hung đô. Giải nghệ thôi. Hoàng đế bệ hạ. Đại vương hung đô của ta nhờ ta truyền lời. Toàn bộ ra khỏi thành, chấp nhận đầu hàng. Ai ra đầu hàng sẽ không bị giết. Người chắc chứ? Quân đội hung đô của chúng ta sắp phá vỡ Hạ Môn Quan. Những tàn quân và bại tướng sẽ không đến được đây. Đại vương hung đô của ta nói là để cho hoàng đế Đại Ngụy giữ chút thể diện cuối cùng. Nếu các người vẫn cứng đầu, trong 3 ngày tới, Đại Ngụy sẽ đẫm máu. Người đâu, hạ tên bán nước Cầu Vinh này? Sao cơ, các người dám động vào ta? Ta là quốc sư của hung đô. Các người dám bắt ta, ta để các người chịu cơn thịnh nộ của người hung đô. Ngươi còn cho mình là người hung đô. Nếu tổ tiên của người biết, ngươi là một tên cầu nô tài bán nước Cầu Vinh, liệu họ có đội mồ sống dậy để giết ngươi không? Ngươi mau xem đi. Người hung đô đã rút lui. Làm sao có thể, điều này là không thể, các người nói dối ta. Đội quân hùng mạnh 30 vạn sắp vượt qua Hạ Môn Quan, làm sao có thể vô cớ rút lui? Là người nói dối ta, ha ha ha, kẻ phản bội. Lôi hắn ra, sáng ngày mai trảm. Hôm nay, ta sẽ cho ngươi thấy, số phận làm kẻ bán nước Cầu Vinh sẽ như thế nào. Hoàng đế bệ hạ, xin tha tội, bệ hạ, xin tha tội. Này, ta cũng là một công dân của Đại Ngụy, bệ hạ, xin tha tội. Sự việc lần này đã được giải quyết. Đây là một sự cứu trợ kịp thời cho những rắc rối vừa qua. Quá tốt rồi. Kiều Thiên Thần, ngươi đã lập công lớn. Nói cho trẫm biết, ngươi muốn trẫm ban tặng phần thưởng gì? Bệ hạ, thần yêu công chúa. Khẩn cầu bệ hạ gả công chúa cho thần. Tổ gan dám đòi kết hôn với công chúa, mong bệ hạ ân chuẩn. Kiều Thiên Thần, đang nói về cái gì, không để ý đến người nữa. Còn đứng đấy làm gì, đuổi theo, nhanh lên. Cảm ơn bệ hạ. Công chúa điện hạ, công chúa điện hạ. Ngươi, sao ngươi lại nói với phụ hoàng chuyện này? Ta chưa muốn kết hôn. Chán ghét. Có chuyện gì vậy? Nơi ta từng sống, hôn nhân là tự do. Tình yêu nam nữ rất tự do. Đó không phải là vô đạo đức sao? Theo luật của Đại Ngụy của chúng ta, không được phép. Vậy công chúa muốn sao? Ta không muốn bắt đầu với kẻ ngoại quốc. Được lắm, sao ngươi dám trêu chọc công chúa? Cẩn thận ta bảo phụ hoàng phạt ngươi đấy. Bệ hạ đã chấp thuận cuộc hôn nhân này. Thật sao? Từ giờ trở đi, nếu công chúa lấy ta, vậy thì ta là con rể của Đại Ngụy, vẫn còn gọi là công chúa. Trường Ninh. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Ta có nghe đại ca ta nói, vào hôm đại ca đi cứu ngươi, nhưng Nguyệt công chúa bị ngươi vì ngươi. Nhưng Nguyệt công chúa bị trúng tên độc, bây giờ đang tĩnh dưỡng. Vậy chúng ta cùng đến thăm. Được. Nó phải dùng màu này mới đẹp này. Cần cố gắng hơn. Có vẻ như giữa phụ nữ và phụ nữ, cho dù đó là triều đại nào, mọi người không thể hiểu được. Đẹp quá. Như Nguyệt tỷ đừng lo lắng, cuộc chiến khốc liệt của Đại Ngụy đã kết thúc. Phụ hoàng ta sẽ không làm phiền tỷ. Ta vẫn thấy khó tin. Đại Ngụy và hung đô chênh lệch lớn. Hạ Môn Quan sắp bị phá vỡ, Đại Ngụy đã làm gì? Làm cho cha ta rút lui. Cuộc chiến giữa Đại Ngụy và hung đô chỉ là vỏ bọc. Ta sai người lẻn vào hoàng cung. Cha của cô bây giờ là trong tay của ta. Cái gì? Ngươi đã làm gì với cha ta? Cái gì? Ngươi đã làm gì với cha ta? Đừng lo lắng, người của ta sẽ không làm tổn thương ông ấy.
vì một vị vua sống hữu ích hơn một vị vua đã chết. Được, khi ta sẽ trở lại Hùng Đô, ta nhất định khuyên cha ta không xâm lược Đại Ngụy, ngươi không được làm tổn thương cha ta. Nước Ngụy vĩ đại thuyết phục mọi người bằng đức hạnh. Miễn là người Hung Nô sẵn sàng sống trong hòa bình, cha của cô sẽ ổn thôi. Vậy, nếu ta trở lại Hung Đô, ngươi và ta có thể gặp lại nhau không? Ta rất biết ơn chuyện cô bị thương vì cứu ta. Nhưng, ta ghét người Hung Đô. Xin công chúa Điện Ha, đừng nhớ tới ta. Ta hiểu rồi. Không thể tin được. Thật bất ngờ, ca ca phế vật của ta vẫn dũng cảm như vậy. Nhưng điều mà bản vương không thể hiểu được là tại sao Hung Đô đột nhiên rút lui. Vương gia, nguồn gốc của mọi chuyện này không nằm ở bệ hạ, nằm ở Kiều Thiên Thần. Tại sao người nói vậy? Theo lão thần thấy, bắt đầu từ trận Từ Châu, hắn đã lên kế hoạch. Bệ hạ bản tính nhu nhược, sao có thể có dũng khí và quyết tâm như vậy? Thật bất ngờ, một tên tiểu thị vệ ngày hôm đó. Bây giờ, hắn lại trở thành người cản đường. Bệ hạ đột nhiên phái quân đến Từ Châu. Nếu quân Hung Đô không rút lui, lúc đó kế hoạch của chúng ta sẽ thành công. Trong trường hợp này, chúng ta còn phải cảm ơn hắn. Điều đó có nghĩa là người này đáng để theo đuổi. Đúng, Trịnh tướng quân hữu dũng vô mưu, nhưng Kiều Thiên Thần thì khác, có dũng, có mưu. Lập kế hoạch trận Từ Châu bằng nỗ lực của chính mình, đánh bại đội quân biên phòng của Trịnh tướng quân. Có thể thấy người này mạnh mẽ như thế nào. Một người như vậy có thể theo vương gia. Đại sự tất thành. Nếu người này không muốn theo bản vương, thay vào đó, hắn ta trung thành với hoàng đế, vậy nên làm thế nào? Vậy chính là kẻ địch của chúng ta. Vương gia nên giải quyết hắn càng sớm càng tốt. Nhưng, theo thần thấy, có việc quan trọng hơn. Có chuyện gì vậy? Vương gia nên xuất hiện rồi. Chờ quân Tây Kinh suy thoái, bản vương sẽ đứng ra để dọn dẹp mớ hỗn độn này. Lúc đó, thích hợp hơn. Cuộc chiến ở Tây Kinh là một âm mưu, đã kéo dài 3 năm, cho dù đó là Đại Ngụy hay Tứ Quốc, đều không thể chịu được tiêu tốn cho cuộc chiến dài như vậy. Tứ Quốc. Có chuyện gì với Tứ Quốc vậy? Vương gia. Tứ Quốc rất không hài lòng với vương gia. Nếu vương gia không thể để Đại Ngụy nhượng đất bồi thường, 1 tháng nữa 4 nước sẽ rút quân. Lúc đó, mọi việc lâu nay chúng ta làm sẽ đổ sông biển. Bọn chúng thật to gan, dám uy hiếp bổn vương. Bây giờ, vương gia nên ra mặt càng sớm càng tốt, tạo cuộc đàm phán có lợi cho Tứ Quốc. Nếu để Tứ Quốc rút quân bây giờ, thì chúng ta sẽ gặp rắc rối. Ta sẽ ra tòa vào ngày mai. Thừa tướng, tối nay, người đến gặp Kiều Thiên Thần để tìm hiểu xem. Thần đã hiểu. Thừa tướng bận lo nhiều việc, sao lại có thời gian đến thăm tiểu thị vệ này? Thực sự làm ta ngạc nhiên, ha ha ha. Không đâu, không đâu. Kiều tướng quân đã đánh bại Trịnh tướng quân, nổi tiếng khắp đất nước. Bây giờ, Kiều Thiên Thần không còn là thị vệ, đã trở thành đại tướng quân của Đại Ngụy. Kiều tướng quân đạt được thành tựu vậy ở tuổi này, thật hiếm thấy trong sử sách. Kiều tướng quân, hôm nay, người nghĩ về Đại Ngụy như thế nào? Người dân đang trong tình trạng khốn cùng. Kiều tướng quân, có nghĩ đến ai là người gây ra tình trạng hiện tại? Thừa tướng nói vậy là ông đang có vấn đề với bệ hạ. Lão Phu là lão thần của 3 triều đại, trước khi Cố Hoàng đế tạo ra sự thịnh vượng, kéo dài dưới 60 năm. Bây giờ Đại Ngụy đã đi xuống, nhiều người chết và người dân phàn nàn. Hoàng thượng ngày nay không phải là minh quân. Thừa tướng cho rằng vấn đề của Đại Ngụy bây giờ là lỗi của Hoàng đế gây ra. Là thiên tử nhưng không biết thuật đế vương, thiếu hiểu biết, không biết chu toàn mọi việc, bộ máy cai trị yếu kém. Từ hoàng thân đến cận thần, Đại Ngụy đến ngày hôm nay đều do bệ hạ gây ra. Chẳng lẽ thừa tướng không biết sự thật Đại Ngụy suy vong sao?
Đại ngụy đến nỗi này không phải là lỗi của một người. Thừa tướng và ta đều nằm trong đó. Ông có gì muốn nói cứ nói thẳng. Không biết. Tướng quân có dám thay đổi bầu trời? Thừa tướng không sợ rằng ta sẽ báo cáo người với bệ hạ sao? Ha ha, ha ha. Lão Phu đã trải qua 3 triều đại. Đã trải qua bao nhiêu sóng gió, chút chuyện phiếm này có thể hạ bệ Lão Phu được sao? Thừa tướng quả nhiên tự tin. Người như tướng quân mới có thể thay đổi cục diện, Lão Phu đảm bảo với ngươi. Một khi triều đại mới lên, ngươi sẽ không chỉ là tướng quân, ngươi sẽ muốn gì được đó. Một khi triều đại thay đổi, sẽ tạo ra hỗn loạn, người dân lại phải gánh chịu. Đây là cách một người nghĩ cho đất nước sao? Có vẻ như tướng quân không sẵn lòng. Ý tưởng chúng ta là khác nhau, nếu là như vậy. Tướng quân, xin hãy bảo trọng. Đã bao nhiêu năm vương gia không tham gia triều chính, sao hôm nay lại lên triều? Nghe nói vương gia dành thời gian để uống rượu để du ngoạn núi sông. Nhưng hôm nay lại lên triều. Các vị đại thần, phụ hoàng long thể bất an, lệnh cho bổn cung thượng triều. Bổn cung vẫn còn nhiều điều chưa hiểu rõ. Cũng xin các vị đại thần giúp đỡ. Hoàng thúc, sao hôm nay lại lên triều? Đã nhiều năm, Hoàng thúc, nhìn vẫn không khác biệt. Hai chúng ta cũng đã vài năm nay không gặp. Cũng không có gì. Bản vương nghe tin triều đình náo loạn. Hôm nay lên triều để xem thế nào. Triệu Thanh, hoàng đế để ngươi làm người giám quốc. Những việc đại sự phải hỏi ý kiến các đại thần. Hoàng thúc nói rất đúng. Các công việc triều chính vẫn cần đến hoàng thúc và các đại thần trợ giúp. Mọi người đều đã nghe nói về cuộc nổi loạn của Trịnh tướng quân. Bây giờ Trịnh tướng quân bị tống vào ngục. Đối với vấn đề này, các vị đại thần có ý kiến gì? Bẩm thái tử điện hạ, phản quốc là đại nghịch bất đạo. Theo luật đại ngụy, tội này đáng bị tru di cửu tộc. Thần đồng ý. Trịnh tướng quân bị giết thì người dân mới hết phẫn nộ. Đợi đã. Bẩm thái tử điện hạ, thần có ý kiến khác. Đúng là Trịnh tướng quân có tội, nhưng hắn từng thống lĩnh 3 quân chinh chiến nơi biên ải nhiều năm. Là đại tướng quân đại ngụy, người đã làm rất nhiều công việc khó khăn. Thần nghĩ, án tử hình có thể miễn, nhưng tội sống khó thể miễn. Chi bằng để hắn làm thường dân, lấy hết danh tiếng. Hình phạt như vậy, đủ đặng cho hắn ta. Hơn nữa, đại ngụy ta hiện đang ở trong tình trạng bấp bênh, không nên gây thù hận thêm nữa. Thái tử điện hạ, lão thần cũng có cùng suy nghĩ với Triệu đại nhân. Nếu triều đình tha cho hắn, nó càng thể hiện uy tín của bệ hạ là dũng mãnh, hào hùng và hào kiệt. Hoàng thúc, người nghĩ vấn đề này nên được giải quyết như thế nào? Bản vương rảnh rỗi không việc gì, vào triều dạo chơi, trò chuyện với các đại thần. Nếu cháu ta đã hỏi, bản vương sẽ nói về những suy nghĩ trong lòng mình. Hoàng thúc, xin mời nói. Trịnh tướng quân bị ám ảnh bởi công chúa, mọi người đều biết. Tâm lý không cân bằng tạm thời, nên làm những việc đảo ngược. Như Triệu đại nhân đã nói, Trịnh tướng quân đã có công lớn trong việc bảo vệ biên giới. Ưu và nhược điểm của vấn đề này, tốt nhất là nên cân bằng nó. Hoàng thúc, Trịnh tướng quân muốn giết bệ hạ. Thứ hắn muốn giết chính là ca ca của người. Trịnh tướng quân là một tên vũ phu, hắn ta biết gì? Hoàng thượng tự xưng là thiên tử, còn hắn thống lĩnh đại quân. Trịnh tướng quân tại tòa mâu thuẫn với bệ hạ. Vì chuyện thống lĩnh đại quân. Đối với tội phản quốc, theo ta, chỉ là vô nghĩa. Hoàng thúc, ở phủ tướng quân, ta cùng phụ hoàng chính tai nghe được. Người nghĩ rằng tai chúng ta bị điếc. Thái tử, bản vương nghe tin quân Tây Kinh đã sốt ruột rồi. Bản vương ta đã miễn cưỡng ký vào các thỏa thuận đàm phán hòa bình. Đất nước đã hoàn toàn mất kiên nhẫn. Trong tương lai gần, chúng ta sẽ toàn lực tấn công nhà Tây Tấn. Tứ quốc có 100 vạn đại quân. Không ai có thể cản được. Hoàng thúc đã nhận được tin tức từ đâu? Tại sao Hoàng cung chưa biết tin này? Bản vương chỉ vắng mặt trong triều đình, nhưng không điếc, không mù.
Vấn đề này là việc rất nghiêm trọng. Nếu ngươi giết Trịnh tướng quân, ai sẽ lãnh đạo 30 vạn quân ở biên giới? Hay định để cho Kiều Thiên Thần, tên tiểu tử này sẽ không thể làm được? Thật là vô lý. Thái tử điện hạ, vương gia và thừa tướng miệng bốc mùi, toàn lời xấu xa. Các triều đại trước đây, chỉ có những kẻ lập dị như hai người, dùng lời nói để đảo ngược mọi chuyện. Ta đã hiểu thấu tâm ý hai người. To gan. Vương gia là em trai của bệ hạ, sao người dám nguyền rủa? Vương gia vẫn biết mình là em ruột của hoàng thượng. Tại sao ta không nhìn thấy vậy? Ta chỉ thấy vương gia thân là đại thần trong triều, nhưng lại không hiểu lễ nghi. Một vị thánh vị tha như vương gia, lẽ ra nên sớm đến Lạc Sơn làm tượng Phật khổng lồ, biết đâu được người đời tôn vinh. Kiều Thiên Thần, đừng lộn xộn ở đây. Đây là triều đình, không phải là nơi để ngươi chạy lung tung. Kiều tướng quân thẳng thắn, hoàng thúc hãy tha thứ cho hắn nếu xúc phạm đến người. Nhưng bổn cung muốn biết, tại sao Kiều tướng quân không thể lãnh đạo đội quân này? Bản vương hỏi thái tử vài câu. Kiều tướng quân này có kinh nghiệm điều binh khiển tướng sao? Thân thế của người này, thái tử rõ chưa? 30 vạn đại quân là đội quân danh dự của ta ở Đại Ngụy. Nếu giao đại quân cho một người không biết, nước Ngụy của ta không cần tứ quốc công phá, cũng đã đầu hàng tại chỗ. Vương gia xin bình tĩnh lại, dù sao, người và thái tử cũng là người thân, đừng làm tổn thương hòa khí. Thái tử điện hạ, lão thần nghĩ vương gia nói không phải vô lý. Bây giờ có hai con đường cho thái tử. Một là giết Trịnh Giảo Kim. Đại Ngụy và tứ quốc sẽ ký một thỏa thuận hòa bình. Thứ hai là không giết Trịnh Giảo Kim, để cho hắn chuộc lỗi cho tội ác của mình. Sau đó, Đại Ngụy ta sẽ chống cự lại tứ quốc. Ý của thần cũng giống ý thừa tướng. Các cận thần đã đưa ra lời khuyên tốt nhất cho thái tử. Nhưng quyết định cuối cùng phụ thuộc vào vương gia và thái tử điện hạ. Hoàng thúc, nếu không giết Trịnh tướng quân, để hắn làm đại tướng quân, một khi hắn cảm thấy cay đắng và phẫn uất, thả hồ về rừng, có khiến Đại Ngụy rơi vào diệt vong vĩnh viễn không? Thái tử không cần phải lo lắng. Bản vương hiểu tính khí của Trịnh tướng quân. Hắn ta chống lại hoàng thượng bị giam vào ngục. Chỉ cần triều đình tha cho hắn, Trịnh tướng quân sẽ biết ơn mà báo đáp. Đối với Đại Ngụy ta, đây là chuyện tốt. Nếu thái tử lo lắng, để Kiều tướng quân tháp tùng. Nếu Trịnh Giảo Kim có hành động gì, giết hắn ngay tại chỗ. Vì thế, đây là giải pháp tốt nhất. Thái tử điện hạ, thần nghĩ người không cần phải lo lắng quá nhiều. Trịnh Giảo Kim phải bị giết. Kiều tướng quân nghĩ mình có thể chỉ huy 30 vạn đại quân không? Vương gia nói đúng. Ta có khả năng này. Ngươi không thể được. Chẳng lẽ Giang Sơn Đại Ngụy rộng lớn này lại phó mặc vào tay ngươi? Vương gia đã chọn đặt tình yêu của mình vào núi và sông. Hôm nay, tại sao lại lên thượng triều? Vương gia hỏi, ta sẽ trả lời. Cuộc rút lui của người Hung nô là do ta lên kế hoạch. Một mình ta giải quyết vụ quân biên giới Tây Kinh. Ta, Kiều Thiên Thần, bảo vệ hàng ngàn người dân Đại Ngụy. Những điều này đã đủ hay chưa? Kiều Thiên Thần, ngươi dám ngông cuồng, ngạo mạn với bản vương sao? Hoàng thúc và Kiều tướng quân đều đưa ra ý kiến riêng mình. Việc này quyết định thế nào, đợi bổn cung bàn lại với phụ hoàng. Ta không có ý kiến. Bản vương là người tự do và không có việc gì nên lên triều dạo chơi. Đã xa triều chính trong nhiều năm. Hoàng thượng đã giao quyền giám quốc cho thái tử. Thái tử tự quyết định. Các vị đại thần, người đứng đầu quận hạt Hà Bắc, cử người ngày đêm báo về. Nạn đói bùng phát ở vùng đất Hà Bắc. Nhiều người dân đã di tản, thậm chí còn có nhiều cảnh bi thảm. Các đại thần, có lời khuyên gì về thiên tai lần này ở Hà Bắc? Thần cũng đã nghe nói về nạn đói ở Hà Bắc. Chỉ là không ngờ nó lại thê thảm như vậy. Một cuộc chiến khác lại xảy ra. Lần này là thảm họa tự nhiên, Đại Ngụy ta, khó càng thêm khó. Thái tử điện hạ, lão thần cho rằng lần này phải dùng quỹ thiên tai để cứu trợ. Mở kho, giải phóng ngũ cốc,
tiếp nhận nạn nhân thiên tai ở Hà Bắc nếu thiên tai nghiêm trọng, mở vựa lúa Hà Nam khi cần thiết. Thành thật mà nói, bổn cung đã kiểm tra ngân khố quốc gia đêm qua. Bỏ chi tiêu quân sự, kho bạc đã cạn kiệt. Nếu đã như vậy, vựa lúa Hà Nam nên được mở, không thể nhìn nạn nhân bị chết đói được. Vựa lúa Hà Nam thu hoạch vào năm ngoái, đang được dùng cho đại quân biên phòng. Nếu thêm thảm họa Hà Bắc, ta sợ vựa lúa ở Hà Nam sẽ không đủ. Thái tử điện hạ, vựa lúa ở Hà Nam không được sử dụng. Vi thần có một cách để giải quyết vấn đề nạn đói. Nói chuyện tào lao. Người có biết Hà Bắc có bao nhiêu người không? Hàng trăm ngàn người. Hàng trăm ngàn miệng ăn chờ miếng ăn. Người có thể làm gì? Kiều tướng quân thực sự có cách giải quyết sao? Ta sẽ giải quyết nạn đói trong 5 ngày. Ha ha. 5 ngày. Đúng là không biết trời cao đất dày. Kiều tướng quân, nếu ngươi không làm được thì sao? Nếu ta không thể làm được, ta sẽ từ chức tướng quân này. Không bao giờ bước vào triều đình. Kiều tướng quân, thái tử cứ yên tâm, thần đã đồng ý, chắc chắn sẽ không bao giờ nuốt lời. Tốt. Nếu Kiều tướng quân có thể giải quyết nạn đói trong vòng 5 ngày, chức thừa tướng của ta sẽ nhường cho tướng quân. Thật là lừa dối. Bản cung đã biết, hôm nay Hoàng thúc lên triều là có vấn đề. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Hình như mấy năm nay vương gia du ngoạn sơn thủy, nhưng trái tim luôn hướng về sân đấu triều đình. Ý ngươi là ông ta có ý muốn ngồi lên chiếc ghế đó. Ông ta tỏ vẻ không quan tâm, nhưng mọi thứ xảy ra trong buổi chiều hôm nay chứng tỏ dã tâm ông ta rất lớn. Còn nữa, còn những gì? Và người theo ông ta cực kỳ đông đảo. Thừa tướng cùng thượng thư bộ hình. Và về vấn đề giết Trịnh Giảo Kim, khi ông ta mở miệng, gió trong triều ngay lập tức thay đổi, từ giết đến không giết. Vì vậy, điều này là cực kỳ bất thường. Kiều tướng quân nói có lý. Ta cũng thấy được những rắc rối trong và ngoài. Hôm nay ông ta tại triều, giúp ta ổn định tình hình biên giới, thế nên mới lên triều. Gian nan tạo anh hùng, đại ngụy không hỗn loạn. Làm sao ông ta, vương gia, có cơ hội? Bây giờ, chúng ta nên tìm cách để ông ta lộ rõ bộ mặt thật, lúc đó mới giải quyết ông ta được. Kế hoạch của tướng quân là gì? Bây giờ, địch đang ở trong tối, chúng ta thì ở ngoài sáng. Chúng ta chọn những người đáng tin cậy, thành lập đội quân riêng, không chịu sự quản lý của lục quân dưới quyền trực tiếp của hoàng đế và thái tử, bí mật điều tra bằng chứng về sự thông đồng giữa vương gia và tứ quốc. Được. Nếu tìm ra được chứng cứ phạm tội, vậy thì kế hoạch này thực sự tuyệt vời. Hoàng thúc có thân phận đặc biệt, nếu không có bằng chứng thép thì khó lay chuyển được. Hôm nay, ta sẽ đến gặp Triệu chỉ huy bàn vấn đề này. Kiều tướng quân có muốn đặt tên cho bộ phận này? Vậy ta xin đặt tên Chiến dịch đốt lò. Thái tử thấy tên này thế nào? Được, vậy chúng ta sẽ gọi là chiến dịch đốt lò. Kiều tướng quân làm tổng chỉ huy chiến dịch. Điện hạ, không phải ta không muốn. Chỉ là chiến dịch đốt lò rất đặc biệt. Ta đã tưởng tượng, chiến dịch đốt lò có thể giám sát hàng trăm quan chức, dưới quyền tài phán trực tiếp của hoàng đế và thái tử. Nó thuộc về tai mắt của bệ hạ và thái tử điện hạ. Nếu có bất kỳ rắc rối, thái tử và hoàng thượng là người đầu tiên biết. Bộ phận đặc biệt này, người có tin tưởng người khác không? Điện hạ, người không làm vậy được. Kiều tướng quân, người xứng đáng với sự tôn trọng của ta. Ta may mắn có người ở Đại Ngụy, cũng là may mắn của tất cả mọi người. Cảm ơn điện hạ đã khen. Điều ước của ta là Đại Ngụy có thể mạnh mẽ, mọi người sống và làm việc trong hòa bình và thịnh vượng. Tại sao Đại Ngụy vẫn chưa có được điều này? Vì vài năm nay xảy ra chiến tranh, thiên tai thường xuyên xảy ra.
Những thứ đó dần giết Đại Ngụy. Thiên tai ở Hà Bắc còn chưa có giải pháp. Vụ cá cược giữa tướng quân và Minh, Viễn, ta nhất định sẽ bảo vệ tướng quân, không cần lo. Cuộc chiến của ta với thừa tướng, ta sẽ tắt sừng mặt lão già đó. Kiều tướng quân thực sự có cách giải quyết vấn đề Hà Bắc. Ta không bao giờ chiến đấu mà không chuẩn bị, bây giờ ngân khố trống rỗng. Người dân không có tiền. Số bạc của Đại Ngụy, chi tiêu hàng ngày được cố định. Những lạng bạc đó đã đi đâu? Kiều tướng quân, ý ngươi là gì? Nếu ta không nhầm, 80% lượng bạc, tất cả nằm trong tay của các đại thần và quan chức địa phương. Họ hối lộ và nhận hối lộ, rồi cùng làm giàu. Nếu lục soát nhà của họ, sau đó, bạc sẽ sung vào ngân khố. Bản cung này cũng nghĩ ra cách này, nhưng nói thì dễ hơn làm. Các quan chức trừ trên xuống dưới đã thông đồng với nhau, đan chặt vào nhau. Nếu giờ động đến vài người, cán bộ sẽ bảo vệ nhau. Ta không có bằng chứng. Cuối cùng, cũng phải thả chúng ra. Điện hạ không cần lo lắng. Chúng ta không có bằng chứng, nhưng có người có bằng chứng. Ai? Thượng thư bộ hình, Trương Chiêu. Trương Chiêu cùng phe với thừa tướng. Ông ta có thể giúp được gì? Điện hạ chỉ cần triệu hắn vào cung là được. Ta có một kế hoạch. Thần Trương Chiêu tham kiến thái tử. Thái tử điện hạ. Tìm gặp thần là có chuyện gì? Trương đại nhân, không cần đá lễ. Ngồi đi. Cảm ơn thái tử. Không biết hôm nay thái tử điện hạ triệu kiến hạ thần là có việc gì? Hôm nay mời Trương đại nhân vào cùng nói chuyện. Thực ra là do xảy ra nạn đói ở Hà Bắc. Hà Bắc? Nạn đói ở Hà Bắc? Ha ha. Thái tử điện hạ, thần không phụ trách chuyện này. Trách nhiệm chính để xảy ra việc này là quản lý các quan chức địa phương và người đứng đầu bộ phận. Còn vấn đề cứu trợ nạn đói này, phải tìm đến thượng thư hộ bộ. Việc này, điện hạ, theo như thần biết, cứu trợ thiên tai này, không phải là để Kiều tướng quân phụ trách sao? Kiều tướng quân có một kế hoạch tốt, nhưng kế hoạch này cần phải có Trương đại nhân trợ giúp. Bản quan không thể đưa ra chiến lược tốt nào. Nếu Kiều tướng quân có kế hoạch gì, cứ nói thẳng. Bản quan, xin lắng nghe. Cũng không có gì. Trương đại nhân là thượng thư bộ hình, nắm giữ mọi hồ sơ của các quan chức. Bây giờ kho bạc Đại Ngụy trống rỗng. Các vị quan chức này nên phân ưu cùng với triều đình. Cũng xin Trương đại nhân lập danh sách, để ta có thể vay một số tiền cứu trợ từ các đại thần. Kiều tướng quân, nói vậy có ý gì? Kể từ khi ta nhậm chức thượng thư bộ hình, luôn luôn liên minh, chưa bao giờ nhận bất kỳ chức cấp số có mật khẩu nào. Người nói vậy là đang nghi ngờ ta sử dụng quyền lực của mình, tham ông vài chiếc cặp số và xuyên tạc pháp luật. Đừng lo lắng, đại nhân đã hiểu lầm ý ta. Ta chắc chắn tin rằng Trương đại nhân công bằng và nhân từ. Ta chỉ nói là vay, không nói để kiểm tra. Kiều tướng quân không cần nói nhiều, thứ lỗi cho bản quan không thể đáp ứng yêu cầu này. Có điều gì là tốt và xấu, lão thần cũng đều biết. Các nạn nhân bị thiên tai, thần cũng đau lòng lắm. Nếu thái tử đồng ý, thần sẵn sàng quyên góp 1 năm tiền lương của mình. Tổng cộng 100 lượng bạc sẽ được quyên góp cho vùng thiên tai, để giải tỏa nhu cầu cấp bách. $100 lạng bạc có đáng bao nhiêu? Chỉ bằng cái sân nhỏ của ông ở phía tây của kinh thành. Kiều tướng quân, ý ngươi là như thế nào? Theo như ta biết, Trương đại nhân, ông có 3 thê thiếp, có 1 mảnh đất ở Tây Thành và 2 mảnh ở Bắc Thành.
Để tổ chức lễ mừng thọ tuổi 60 của mình, ông đã cho đúc một vị tượng trị giá 10.000 lạng bạc. Ngươi! Thái tử điện hạ, hắn ngậm máu phun người. Đừng đổ lỗi cho ta. Cuộc trò chuyện giữa ông và ta, thái tử đã nghe thấy. Nếu như điện hạ không tin, có thể đến phủ Trương đại nhân, kiểm tra là ra ngay. Nếu Trương đại nhân cảm thấy Kiều tướng quân vu khống mình, chúng ta cũng có thể kêu Kiều tướng quân dẫn người đi xem. Thật tốt khi Trương đại nhân vô tội, phải không? Thái tử điện hạ, đại thần có tội, đại thần có tội. Trương Chiêu, dám nói dối trước mặt thái tử, ngươi chắc rõ cái chết như thế nào chứ? Ta ghét quan chức tham nhũng nhất. Lui ra trảm. Thái tử điện hạ, nếu thái tử điện hạ có thể tha mạng, thần sẵn sàng làm bất cứ điều gì. Trương đại nhân, ta sẽ cho ông một cơ hội để chuộc lỗi, miễn là người nói sự thật. Ta có thể nói thái tử tha lỗi cho ông. Thái tử điện hạ, nếu thái tử tha mạng, thần sẵn sàng làm bất cứ điều gì. Hai người đi xuống trước. Vâng. Thái tử điện hạ, mặc dù Trương đại nhân đã phạm nhiều lỗi lầm, nhưng thái độ nhận lỗi rất chân thành. Khẩn cầu thái tử hãy cho Trương đại nhân một cơ hội chuộc tội. Vì Kiều tướng quân đã lên tiếng, vậy ta sẽ cho ông một cơ hội. Đứng lên nào. Cảm ơn thái tử. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch ngắn review. Trương đại nhân, mối quan hệ giữa ông với thừa tướng là gì? Đó là ai? Thừa tướng. Trên thực tế, vi thần và thừa tướng cũng không thân quen, nó bình thường. Là đồng nghiệp làm cùng. Tổ gan. Người vẫn muốn bảo vệ ông ta, ta nghĩ người chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Không. Thái tử điện hạ xin thứ tội. Thần sẽ nói hết. Thực ra, sớm nhất là 3 năm trước, thừa tướng đã đến tìm gặp riêng vi thần. Ông đe dọa các đại thần, giúp ông ta trấn áp đặc phái viên của quân đội biên giới phía Tây. Lúc đó, ông ta uy hiếp, vi thần cũng không muốn hợp tác với ông ta đâu. Nhưng ông ta có thế lực, một tay che trời. Vi thần đã đồng ý. Quân lương được vận chuyển đến Tây Kinh 3 năm trước đã biến mất, cho đến nay vẫn là vụ án chưa được giải quyết. Thừa tướng đã làm điều này. Các ngươi đúng là biết nhìn tiền. Sao ngươi dám làm chuyện này? Không sợ 30 vạn quân biên cương oán hận ngươi sao? Trương đại nhân, thừa tướng đã nói với ngươi về đợt quân lương này chưa? Nó đã đi đâu? À, hồi đó thừa tướng chỉ yêu cầu lão thần bỏ vụ án lại, đang chờ xử lý. Nhưng ông ta không giải thích chi tiết khác. Lão thần không dám hỏi chi tiết. À, nhưng thừa tướng đã từng đề cập. Những thứ đó là để lấy lòng ai đó. Thừa tướng là đại thần quan trọng của triều đình. Thừa tướng của Đại Ngụy lại phải cần lấy lòng người khác sao? Chuyện này, thần chỉ biết bấy nhiêu thôi. Trương đại nhân, người biết rõ nhất về những vụ tham nhũng. Miễn là người khai hết tên của từng người một. Nếu đủ quỹ cứu trợ có thể được huy động, ta có thể chứng minh tha tội cho người. Cho phép người cáo lão hồi hương, triều đình sẽ không động đến người nữa. Cảm ơn thái tử. Được. Vậy thì, vi thần, đi về và kiểm tra. Không ai trong số họ trốn thoát được. Đi, đừng giở trò lấp liếm. Nếu không, số phận của ngươi cũng giống như Trịnh Giảo Kim. Lão thần cáo lui. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch ngắn review. Phương pháp của ngươi thực sự khiến ta ngưỡng mộ. Làm sao ngươi biết? Trương Chiêu có rất nhiều bí mật. Ông ta là thượng thư bộ hình, lại còn được thừa tướng đứng sau bảo vệ. Các hành sáu thông thường là cực kỳ tràn lan. Chỉ cần hỏi một chút, ai ở kinh thành cũng biết. Sao mọi người đều biết?
Mà trong cung không hay biết gì. Hoàng cung là trung tâm quyền lực của Đại Ngụy. Nơi đây giống như một nhà tù lớn. Không thể ra ngoài. Chỉ xung quanh cung điện. Thái tử điện hạ tương lai sẽ làm vua. Ta cũng hy vọng điện hạ có thể thường xuyên ra ngoài. Kiều tướng quân thực sự là một nhân tài. Một từ đã dạy cho ta một bài học. Thái tử điện hạ. Thừa tướng tham ông quân lương. Chuyện này tạm thời phải giữ bí mật. Tại sao? Chỉ cần Trương Chiêu đưa ra bằng chứng thì sẽ trị tội được ông ta. 3 năm trước, liên quân tứ quốc tấn công nước Ngụy. Và thừa tướng lại tham ông quân lương vào lúc đó. Thái tử, đây không phải là trùng hợp ngẫu nhiên. Người đang nói thừa tướng thông đồng với tứ quốc. Ta chỉ đang đoán thôi. Không có bằng chứng thực tế. Bây giờ ưu tiên hàng đầu là giải quyết vấn đề cứu trợ thiên tai. Đại Ngụy bây giờ không còn lương thảo. Nhưng vua Hung Đô nằm trong tay chúng ta. Chúng ta có thể mua gia súc và kiều của họ với giá ưu đãi, dùng để cứu trợ thiên tai. Vẫn là người nghĩ ra cách. Hôm nay, ta cũng nhận được tin, nghe nói nghệ nhân làm súng hỏa mai đã có bước tiến mới ta, họ yêu cầu ta nói với người. Thật tuyệt, ta sẽ kiểm tra ngay bây giờ. Kiều tướng quân, chúng ta làm theo mô hình trong bản thiết kế. Tuy khó, nhưng bước đầu đã có thành tựu. Kiều tướng quân, mời xem. Nếu không có những bản vẽ rất chi tiết do Kiều tướng quân đưa ra, chúng ta phải cần một thời gian dài để làm ra nó. Kiều tướng quân, chúng ta đã làm tất cả các phụ kiện cho súng hỏa mai, nhưng làm thế nào để lắp ráp và sử dụng thứ này? Xin Kiều tướng quân hướng dẫn thêm. Không vấn đề. Thứ này thật là uy lực. Nếu đây là một kiếm sĩ, ta sợ anh ta sẽ bị giết ngay tại chỗ. Nếu mỗi người lính Đại Ngụy đều có thứ này, chắc chắn sẽ là bất khả chiến bại trên chiến trường. Không ai có thể đánh bại. Có thể sản xuất hàng loạt không? Bẩm tướng quân. Sự khéo léo của mặt hàng này là vô cùng cồng kềnh. Bây giờ ta thông báo cho tất cả các nghệ nhân đều tham gia. Nhanh lắm. Đây là lô đầu tiên gồm 20 khẩu súng hỏa mai. Cũng mất 1 tháng. Không được, 1 tháng là quá dài. 30 vạn quân ở biên giới không thể tồn tại lâu. Ngươi thông báo, triệu tập các thợ thủ công lành nghề trong lãnh thổ Đại Ngụy. Hãy chắc chắn chế tạo lô đầu tiên sau nửa tháng gửi đến biên giới. Đại Bác chế tạo thế nào rồi? Pháo tiểu liên do hãng Mercedes đến bên sản xuất. Bây giờ trong giai đoạn cuối. Này, nhưng độ khó chế tạo của Đại Bác khó hơn nhiều so với súng hỏa mai, trong nửa tháng sợ là không kịp. Không vấn đề. Đại Bác chỉ để răn đe. Các người cứ cố gắng, trong nửa tháng được thì là cái tốt. Kiều tướng quân, nếu có đủ người, thì chúng tôi sẽ hoàn thành được. Báo. Người trong phủ gửi vật này cho tướng quân. Mời tướng quân xem. Kiều tướng quân, nếu không còn gì khác, chúng ta xin cáo từ. Đợi đã. Súng hỏa mai và Đại Bác là ưu tiên hàng đầu. Liên quan đến tồn vong Đại Ngụy. Cũng xin hai vị. Hãy cẩn thận. Vâng. Đến vương gia còn tham nhũng, ăn hiếp dân. Một lũ trộm cướp.
Đại Ngụy có một lứa chuột đục khoét rồi, ha ha, ha ha. Kiều tướng quân, mấy ngày rồi không gặp, nhớ em quá, ha ha ha. Triệu chỉ huy, mời ngồi. Triệu chỉ huy, trở về khi nào vậy? Tại sao không nói với ta? Ta muốn cho Triệu chỉ huy một tin vui, ha ha. Kiều tướng quân đang làm nhiệm vụ. Tất nhiên ta không dám làm phiền. Nhưng ta đã nghe nói về Kiều tướng quân từ Thái tử. Ta không ngờ, Kiều tướng quân đã thể hiện sức mạnh của mình khi ta lên đường. Bây giờ ngươi là trụ cột của Đại Ngụy rồi. Triệu chỉ huy, quá khen rồi. Dám hỏi Triệu chỉ huy, người có biết tin tức về 3 người ta phái đi không? Hiện tại cả 3 đều an toàn. Nhưng bắt vua Hung Nô làm con tin không phải là giải pháp lâu dài. Họ chắc chắn sẽ gặp nguy hiểm nếu điều này tiếp diễn. Triệu chỉ huy nói rất đúng. Ta dự định giải quyết vụ hỗn loạn này trong vòng nửa tháng. Cho họ một bài học, đừng bao giờ xâm phạm biên giới Đại Ngụy của ta. Hung Nô đã xâm chiếm đất đai hàng trăm năm, tất cả các triều đại đã muốn giải quyết. Thật tốt khi Kiều tướng quân có tham vọng như vậy. Nhưng nửa tháng là một trò đùa, phải không? Triệu chỉ huy, ta không đùa đâu. Với vũ khí này, Đại Ngụy ta không ai dám xâm phạm. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Bất cứ ai sở hữu vũ khí này sẽ là bá chủ thiên hạ. Kiều tướng quân, người có thể cho ta mượn vũ khí thần kỳ này không? Ồ! Thật bất ngờ, trong ống sắt nhỏ này lại bắn ra một quả trứng sắt mạnh mẽ như vậy. Không thể tin được. Này, Triệu chỉ huy! Cẩn thận nòng súng đó. Không cẩn thận, mạng của ngươi sẽ gặp nguy hiểm. Được. Để Kiều tướng quân chê cười ta rồi. Triệu chỉ huy, ngươi đến gặp ta hôm nay, chắc là Thái tử đã nói rồi. Chính xác. Trương Chiêu nhận tội. Thái tử đã rất tức giận, phong tỏa kinh thành và ra lệnh cho ta dẫn quân để hỗ trợ Kiều tướng quân. Trong danh sách do Trương Chiêu đưa ra, không có một người. Kiều tướng quân cứ nói. Triệu vương gia. Kiều tướng quân, vương gia là em trai của bệ hạ. Nhiều năm không lên triều. Ta nghĩ Kiều tướng quân, tốt hơn là mắt nhắm, mắt mở. Nếu đây chỉ là vài chai rượu vang, ta cũng không động tới. Nhưng 3 năm trước, thừa tướng tham ông quân lương, lại trùng với tứ quốc tiến đánh. Ta nghĩ, vương gia là người đứng sau chỉ đạo. Tại sao vương gia lại cần nhiều như vậy? Ông ta chỉ loanh quanh trong núi, uống rượu và vui chơi, không nhiễu tiền cho lắm. Ta cho rằng vương gia, ông ta chỉ đang ẩn mình, chờ đợi thời cơ tốt nhất để lộ diện. Kiều tướng quân, giờ ngươi muốn gì? Triệu chỉ huy, ngươi và ta cùng đi đến phủ vương gia. Nhưng trong danh sách Trương Chiêu nhận tội, không có ông ta. Nếu chúng ta đi hấp tấp, ta sợ rằng vương gia sẽ làm phiền bệ hạ và thái tử, kết thúc tồi tệ. Bên cạnh đó, nếu vương gia thực sự lên kế hoạch, chúng ta đang đánh rắn động cỏ. Danh sách này ngoại trừ Trương Chiêu, chỉ có ta và thái tử biết. Nội dung cụ thể là những gì vừa nói với Triệu chỉ huy. Vương gia đã được thoải mái những năm này quá lâu. Vậy thì chúng ta phải để cho ông ta bận rộn. Ha ha, thái tử lệnh ta đi trợ giúp Kiều tướng quân. Mọi thứ đều tùy thuộc vào Kiều tướng quân. Triệu chỉ huy, ta ra lệnh cho người tìm kiếm các cận thần lớn và nhỏ trong danh sách. Cổ tay phải cứng. Nếu ai đó không đồng ý, có thể khắc phục tại chỗ. Nếu ai đó sử dụng vũ lực, có thể tiền trảm hậu tấu. Đi với ta đến phủ vương gia bây giờ. Kinh thành trở nên sôi động ngay lập tức. Phong trào được bản vương thực hiện lần này quá lớn. Vương gia đã nhận được tin tức từ đường dây của ta ở trong cung. Thái tử và Kiều Thiên Thần lên chiến dịch đốt lò, huy động tiền cứu trợ thiên tai. Thượng thư bộ hình nắm giữ hồ sơ các vụ án lớn nhỏ của Đại Ngụy. Cho đến hôm nay, sau khi đột nhiên được gọi vào cung, không có tin tức. Chắc chắn là Thái tử và Kiều Thiên Thần đã mở miệng Trương Chiêu,
Bây giờ, thái tử đã có trong tay danh sách các quan tham nhũng. Lão thần thực sự lo lắng về Kiều Thiên Thần. Người này được thái tử tin tưởng. Bây giờ, hắn đã trở thành một mối đe dọa nghiêm trọng. Trương Chiêu, liệu hắn có khai ra chúng ta không? Vương gia yên tâm. Chuyện này sẽ không liên quan đến vương gia. Lão Phu đã làm điều đó rất bí mật. Trương Chiêu sẽ không biết được. Rất tốt. Nếu vẫn là người ca ca vô tích sự của ta xử lý, chúng ta sẽ dễ đối phó hơn. Nhưng bây giờ là Triệu Thanh làm giám quốc. Đứa cháu này khó đối phó hơn nhiều so với Triệu Quang. Vương gia, dù là ai, chúng ta cũng phải tìm mọi cách. Ưu tiên hàng đầu. Buộc Đại Ngụy phải ký hiệp ước với Tư Quốc. Khuấy động sự bất mãn, gây hỗn loạn đất nước. Vương gia lúc đó chỉ cần đứng ra, kêu gọi mọi người hưởng ứng ủng hộ. Lúc đó ai dám ngăn cản bước đi của vương gia, nói thì dễ lắm. Liên minh Tư Quốc đã lấy rất nhiều tiền từ bản vương, nhưng một tòa thành nhỏ chúng cũng không đóng chiếm được. Nếu biên giới không bị đàn áp đủ lực, bản vương phải hành động thế nào? Thừa tướng, ngươi lập tức viết một lá thư bí mật cho Tư Quốc. Hãy nói những thứ của bản vương không phải dễ dàng có được, nếu người muốn Đại Ngụy của ta nhượng lại đất và bồi thường. Hãy gây tối đa áp lực lên biên giới, chuyện này, lão tướng sẽ trở về xử lý ngay. Báo, bẩm vương gia, Kiều tướng quân cùng Triệu chỉ huy, dẫn theo một đội quân. Bây giờ ở cổng vương phủ, họ muốn khám xét vương phủ, tiểu nhân không thể ngăn được. Phản thật rồi, lại còn dám lục soát phủ vương gia, ai đã cho hắn can đảm này? Thừa tướng, không phải nói chuyện này sẽ không liên lụy đến bản vương sao? Vương gia, lão thần đảm bảo chuyện 3 năm trước sẽ không bị lộ. Tất cả đội gián do lão thần ra lệnh xử lý, không ai còn sống. Nếu Kiều Thiên Thần đã có bằng chứng, em rằng đã sớm dẫn đại quân bao vây nơi này, hắn sẽ không lịch sự thế này. Nếu là như vậy, ta muốn xem bọn chúng muốn làm gì. Nước lên thì đắp đập. Vương gia yên tâm. Ngay cả khi thái tử và những người khác biết việc này, vậy thì sao? Không có cách nào để bắt vương gia vì không có bằng chứng. Cho chúng vào. Có gì bạo phạm? Xin vương gia đừng trách. Thừa tướng, sao ông lại ở phủ vương gia? Hay chỉ là trùng hợp? Ha ha ha, Kiều tướng quân, Triệu chỉ huy. Ta nghe nói vương gia có một mẻ trà ngon, lão phu ta thường có một sở thích nhỏ như vậy. Ta đặc biệt đến phủ vương gia để xin một tách trà. Ha ha ha, các ngươi đứng đấy làm gì? Kiều tướng quân và Triệu chỉ huy là những vị khách quý, còn không đi rót trà. Vâng, vương gia bớt giận, hai vị mời ngồi. Ôi, Kiều tướng quân! Sáng hôm nay, ta cũng đã biết một số tin tức. Một số cuộc tranh luận là do bất đồng chính trị. Tuy nhiên, Kiều tướng quân vì cứu trợ thiên tai, có thể đưa ra một kế hoạch thông minh như vậy. Lão Phu, thật sự ngưỡng mộ. Thừa tướng quá khen rồi. Trên thực tế, ta đã nhìn chằm chằm vào vị trí thừa tướng của thừa tướng từ lâu. Thừa tướng đã già rồi. Chờ cho đến khi ta hoàn thành việc cứu trợ thiên tai, ta sẽ báo với thái tử. Cho phép ông cáo lão hồi hương, không biết đại nhân suy nghĩ thế nào. Ha ha ha. Lão thần đã trải qua 3 triều đại, ta thực sự cảm thấy một chút mệt mỏi rồi. Cũng muốn nghỉ ngơi rồi. Về quê nhà là nơi đáng sống. Nếu Kiều tướng quân có khả năng này, lão phu tự nhiên sẵn sàng từ bỏ. Tuy nhiên, nếu Kiều tướng quân muốn hoàn thành việc cứu trợ thiên tai, chỉ bạc thôi là chưa đủ. Rốt cuộc, tiền không thể lấp đầy dạ dày của người dân. Đại Ngụy chúng ta, cái thiếu nhất bây giờ là lương thực. Lão phu không thể nghĩ ra, Kiều tướng quân biến tiền thành lương thực như thế nào. Ha ha, thừa tướng biết người hung nô giúp binh không?
Ha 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 ha. Chẳng lẽ lương thực có liên quan đến việc người hung nô rút lui? Người hung nô rút lui là bởi vì Kiều tướng quân phái tay chân thâm nhập triều đình hung nô, bắt cóc vua hung nô để ra lệnh cho họ rút lui. Bây giờ vua hung nô đang ở trong tay của chúng ta. Người hung nô nhiều nhất là gia súc và cừu. Người có biết rằng một cân thịt bò và thịt cừu, người ta có thể no bụng hơn một cân lương thực không? Người nạn nhân, có thể gọi họ là con người được không? Con người chúng ta chỉ cần có cái ăn, thì sẽ không chết đói. Chờ mùa lúa năm sau, nạn đói sẽ tự nhiên được giải quyết. Ha ha ha. Kiều tướng quân, của là người tài năng, lão phu xấu hổ về bản thân mình. Hai người có thể nói chuyện riêng tư này sau. Ta muốn biết Kiều tướng quân đem người đến vương phủ của ta. Có chuyện gì sao? Thượng thư bộ hình Trương Chiêu, ông ta đã nhận tội, và ông ta đã khai danh sách tất cả các quan chức đã tham nhũng và hối lộ. Vương gia và thừa tướng đều có tên trong đó. Vô lý. Bổn vương và thừa tướng. Trương Chiêu thật dũng cảm. Trương Chiêu bây giờ ở đâu? Bản vương muốn đối mặt trực tiếp. Ha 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 ha. Trương Chiêu, lão tử này. Rõ ràng ta biết ta vô tội, nhưng chó vào đường cùng lại cắn người. Kiều tướng quân, ngươi sẽ không tin những lời lố bịch này, phải không? Chuyện khẩn cấp như vậy, nếu hai chúng ta tin điều đó, sợ rằng đã đem đại quân bao vây lâu rồi. Hôm nay chúng ta đến đây, chỉ vì ta không tin vào những lời đàm tiếu. Kiều tướng quân, ngươi thế này là có ý gì? Bản vương, nghe không hiểu. Ta cũng làm theo lệnh. Thái tử ra lệnh cho ta kiểm tra tất cả các đại thần trong danh sách. Cho dù đó là một quan chức nhỏ cửu phẩm hay người trong hoàng gia, không bỏ sót một ai. Vì vậy, xin vương gia hãy hiểu cho ta. To gan. Sao người dám lục soát phủ vương gia? Cho rằng mình có bao nhiêu cái đầu. Vương gia, ta cũng theo lệnh. Xin vương gia đừng ngăn cản. Người đâu? Lục soát. Bản vương xem ái dám. Triệu vương gia, ta nghĩ những gì Trương Chiêu nói là sai. Không ngờ, vương gia lại gắng hết sức để ngăn cản, có phải là vương gia có tật giật mình? Đã làm điều gì đó không nên làm. Kể từ khi ca ca của bản vương lên ngôi, ta đã ở ẩn, không bàn đến chuyện triều chính. Bản vương rời xa triều chính, nhưng không có nghĩa là bản vương hết quyền lực. Không có nghĩa là ngươi muốn làm gì ở đây cũng được. Chẳng lẽ, hôm nay vương gia thật sự muốn cùng bản quan khiêu chiến sao? Vậy thì sao? Bản vương có sắc lệnh của hoàng đế quá cố, được miễn tội chết. Chẳng lẽ ngươi còn muốn giết ta? Hôm nay ai dám lục soát vương phủ, bản vương thề sẽ để hắn phải chết. Này, Kiều tướng quân, đừng hành động bốc đồng. Kiều thiên thần, ngươi thật to gan. Sao người dám giết em ruột của hoàng đế? Thanh kiếm này là thanh kiếm cá nhân của hoàng đế. Nhìn thấy kiếm cũng như nhìn thấy người. Bất cứ ai dám ngăn cản ta sẽ bị giết. Gươm đao không có mắt. Vương gia, nếu còn dám ngăn cản, hãy xem thanh kiếm này. Kiều tướng quân, nếu ngươi phải lục soát, vậy phải lục soát cho thật kỹ. Nhưng nếu ngươi không tìm được bằng chứng phạm tội mà mình muốn, bản vương nhất định vào triều. Xin bệ hạ cho một lời giải thích. Cứ làm việc mà vương gia muốn. Kiều tướng quân, phong cách làm việc của ngươi thực sự sắc sảo. Được lắm, vừa rồi ta thật sự sợ ngươi giết Triệu vương gia. Nếu vương gia còn ngăn cản, ta sẽ động thủ thật đó. Tướng quân, tìm thấy chiếc áo choàng rồng trong phòng vương gia. Triệu vương gia,
ông chỉ là một vương gia, tự mình sở hữu áo choàng rồng. Ông muốn làm phản sao? Vật này được hoàng đế quá cố ban tặng cho ta. Nó có chiếu chỉ ghi lại trong cung. Kiều tướng quân, thực sự là khi cố hoàng đế còn sống, đã tặng cho vương gia chiếc áo này. Các ngươi có tìm thấy thứ gì khác nữa không? Báo cáo tướng quân, không có gì khả nghi được tìm thấy trong phủ. Phủ vương gia rất rộng lớn, có chắc là không bỏ sót nơi nào. Nói chung, mọi ngóc ngách đã được tìm kiếm. Kiều tướng quân, bây giờ hài lòng rồi chứ? Đâu là bằng chứng về tội ác của bản vương? Việc làm của Kiều tướng quân, vương gia chắc chắn sẽ bẩm báo bệ hạ. Một vương gia cao quý sao có thể bị ngươi xúc phạm thế này? Kiều tướng quân đang làm gì với chiếc áo choàng rồng vậy? Ngươi có muốn mang nó trở về để thử hương vị của chiếc áo choàng rồng này? Hạ quan đầu giám. Vương gia, biểu cảm của vương gia và thừa tướng thật trang nghiêm. Hãy thư giãn đi. Hạ quan cũng chỉ tuân theo lệnh, khẩn cầu vương gia khai ân. Ta thay rượu bằng trà. Xin lỗi cả hai người. Các ngươi vẫn còn đứng đây làm gì? Ngươi còn muốn quấy rầy sự trong sạch của vương gia sao? Ra đợi ngoài cửa. Vương gia. Thừa tướng, nếu không có gì khác, vậy thì chúng ta xin phép cáo từ. Kiều Thiên Thần. Người nghĩ dinh thự của bản vương là một chợ rau trên đường phố. Muốn đến thì đến, muốn đi thì đi. Nghe lời nói của vương gia, chẳng lẽ muốn ta chuyển về đây sống sao? Vương gia, Kiều tướng quân khi bị xúc phạm, không biết sẽ làm ra chuyện gì đâu. Chúng ta đến đây cũng là theo lệnh thái tử. Ta hy vọng vương gia có thể hiểu cho việc làm này. Đừng dùng thái tử để lấn át bản vương. Bản vương sẽ không dễ bị uy hiếp. Kiều Thiên Thần. Ngươi quỳ trước bản vương. Lạy 3 cái. Bản vương sẽ bỏ qua chuyện vừa rồi. Có vẻ như vương gia vẫn chưa hiểu ta. Ta, Kiều Thiên Thần, quỳ lạy trời và quỳ lạy cha mẹ ta. Ngưa. Không đáng để ta quỳ lạy. Kiều Thiên Thần, thiên hạ này là của họ Triệu. Ngươi là một cận thần của Đại Ngụy, ta là Triệu vương gia. Ngươi dám không quỳ trước bản vương? Kiều Thiên Thần, ngươi không tôn trọng. Bất kính với vương gia là bất kính với bệ hạ, là tội phản quốc. Tốt cho tội phản quốc. Ta không biết giữa ta và vương gia, ai mới là người phản quốc. Nếu vương gia không bằng lòng, ngươi có thể đi gặp bệ hạ, nói với bệ hạ chuyện này. Kiều Thiên Thần, ta sẽ cho ngươi một cơ hội cuối cùng. Quỳ xuống. Ngươi quỳ hay không quỳ? Ông là vương gia. Ta không tôn trọng ông, thì ông chẳng là gì cả. Ta muốn đi, ông có thể ngăn ta lại không? Chưa từng có ai hỗn xược như vậy trong cung điện này. Chưa từng có ai. Vương gia bình tĩnh lại. Ngươi muốn làm gì thì làm. Ta không muốn nhìn thấy hắn ta. Ta muốn hắn phải chết. Vương gia, phải bình tĩnh. Kiều Thiên Thần hôm nay đã đến vương phủ. Vương gia không cảm thấy. Hắn không ngừng kích động ngài, sợ rằng đây là một âm mưu. Thừa tướng, vẫn là người nghĩ thấu đáo. Vương gia, nếu bây giờ chúng ta nôn nóng, hợp tác, tất cả những công sức bao năm qua sẽ bị hủy. Phải chờ đợi lực lượng đồng minh của tứ quốc tấn công biên giới. Kiều Thiên Thần chắc chắn phải ra biên giới. Khi ký hiệp ước với 4 nước,
Đó là thời gian tốt nhất để chúng ta hành động. Bạn Vương biết rồi. Vậy thì, chuyện xử lý Kiều Thiên Thần, cứ để từ từ đã. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch ngắn review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Bay đầu, báo người của ta trong cung điện. Bản Vương muốn Kiều Thiên Thần chết. Kiều tướng quân, nghe nói ngươi và Triệu chỉ huy đã dẫn người đến phủ Vương gia, thu hoạch thế nào? Không có gì. Ngoại trừ chiếc áo choàng rồng, không có gì khác đặc biệt. Áo choàng rồng. Ta nhớ. Thứ này được tặng bởi cố hoàng đế. Lẽ nào? Hoàng thúc không liên quan đến vụ án 3 năm trước. Không. Bởi vì ta đã đến dinh thự của Vương gia, nên ta có thể chắc chắn. Ông ta có tội phản quốc. Ý ngươi là gì? Long bào của Vương gia được tìm thấy từ Trường Kỳ. Nếu là cố hoàng đế ban tặng, ông ta sẽ trân trọng nó, sẽ bảo quản cẩn thận, không để ngẫu nhiên ở ghế như vậy. Kiều tướng quân, đây chỉ là nhìn nhận của ngươi. Chỉ với một chiếc áo choàng rồng. Xét xử hoàng thúc vì tội phản quốc, cái này có thái quá không? Thái tử điện hạ. Ta cố tình khiêu khích Vương gia trước mặt nhiều người. Vương gia chắc chắn không bỏ qua cho ta. Nếu ông ta không có ý phản quốc, ông ta sẽ lên triều để luận tội ta. Nhưng nếu trong lòng ông ta có ma, ông ta chắc chắn sẽ tìm cách giết ta. Điện hạ cũng phải chú ý. Kiều tướng quân nhắc nhở, bản cùng biết. Kiều tướng quân, người có biết lần này khám xét được bao nhiêu lượng bạc không? Ta thật không ngờ, Đại Ngụy đã nuôi dạy rất nhiều quan chức tham nhũng. 48 vị quan chức triều đình, số cán bộ địa phương đã lên tới hàng nghìn người. Có vô số ngân khố được tìm thấy. Bản cung không thể chờ đợi thêm nữa. Thái tử, không biết ta có nên nói điều này không? Cứ nói, không sao. Ta đề nghị Thái tử điện hạ, tạm đừng bỏ củi vào lò nữa. Tại sao, nếu giờ tiếp tục kiểm tra, có thể phát hiện thêm nhiều quan chức tham nhũng? Bằng cách này, tham nhũng sẽ được xóa trả lại cho Đại Ngụy một tương lai tươi sáng. Điện hạ, ngài đã từng nghĩ, do có quá nhiều quan tham nhũng, nó không được hình thành qua một đêm. Thái tử muốn gì, ta đương nhiên hiểu được. Nhưng nếu Thái tử đặt Đại Ngụy lên và hạ bệ các quan chức tham nhũng, sẽ không còn người có thể làm việc cho Đại Ngụy. Vậy thì cứ để những tên quan tham nhũng này tiếp tục sao? Người muốn sao? Trị đức lớn như nấu cá nhỏ, đôi khi cần rất nhiều lửa, đôi khi cần đun lửa nhỏ. Trừng phạt quan tham nhũng cần giải quyết từ từ trong thời gian tới. Trong số quan chức này có nhiều người có năng lực. Đại Ngụy vẫn cần họ trong thời điểm hiện tại. Trị quan tham như đun một nồi cá ngon. Nhận xét của Kiều tướng quân đã khai sáng cho ta rất nhiều. Nếu Đại Ngụy ta có thể có nhiều người như Kiều tướng quân, thì Đại Ngụy của ta sẽ không yếu thế này. Bây giờ Thái tử đã kiếm đủ lượng bạc. Vấn đề cứu trợ thiên tai là tùy Thái tử xử lý. Dùng bạc này đến Hung Nô để mua ngũ cốc và gia súc. Nạn đói ở Hà Bắc sẽ được giải quyết. Kiều tướng quân giao vấn đề này cho ta rất vui. Ta sẽ không ở bên Thái tử trong vài ngày. Mọi việc còn lại nhờ Thái tử. Người cũng nên đến thăm Trường Ninh. Mấy ngày nay nó thường xuyên phản nàn. Đợi chuỗi ngày khó khăn này qua đi, ta sẽ đề cập với bệ hạ về hôn nhân của người với công chúa. Thiên thần, đôi khi ta thực sự không biết đưa ngươi vào cung. Để ngươi tham gia vào công việc triều đình là đúng hay sai nữa. Nàng ngốc quá. Ta ghét những kẻ xâm lược. Đánh bại chúng là mong muốn của ta. Ta không có ý thành một hầu tước, ta hy vọng đất nước hết nghèo. Công chúa điện hạ, Kiều tướng quân. Bữa ăn từ phòng ăn hoàng gia đã đến. Bình thường, Lưu Công Công mang đồ ăn đến, tại sao hôm nay lại là ngươi? Bệ hạ có chỉ triệu tập Lưu Công Công, theo đơn order. Người làm shipper là ta mang đồ ăn đến. Được, mang vào đi. Thiên thần, ta cũng hơi đói. Tại sao chúng ta không đi ăn trước?
Được. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch ngắn review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Công chúa điện hạ, Kiều tướng quân, hãy ăn càng sớm càng tốt. Đợi đã. Ngươi ăn trước. Việc này, nô tài thân phận thấp hèn. Không dám đâu. Cảm ơn Kiều tướng quân vì lòng tốt này. Ta bảo ngươi ăn thì ngươi phải ăn. Được. Ai phái ngươi đến? Ngươi, sao ngươi phát hiện được? Ta đã biết ngay từ đầu. Không có người là Lưu Công Công. Ai đã phái người đến đây? Chẳng lẽ là Triệu Trân? Còn bao nhiêu người nữa? Ha ha, ha ha. Ngươi sẽ không biết được bất kỳ tin tức từ miệng của ta. Thiên thần, chàng có sao không? À, ta không sao. Chỉ là vụ ám sát không tìm được kẻ đứng sau. Hắn đã tử rồi. Ai dám to gan như vậy, dám vào cung ám sát? Triệu vương gia. Triệu Trân, báo, Thái tử điện hạ lệnh gấp Kiều tướng quân vào cung. Hoàng thúc thật sự dám sai người vào cung ám sát. Thái tử, em rằng vương gia đã sớm sốt ruột. Bổn cũng tạo chiến dịch đốt lò để tìm ra kẻ cướp lương thảo 3 năm trước. Rất nhiều bằng chứng chỉ vào thừa tướng và hoàng thúc, khi tìm đến vài nhân chứng. Thật đáng tiếc, những người này đã chết. Thái tử, người gọi ta vào cung vào đêm khuya, gấp như vậy. Có phải là, đó là vì sự thay đổi gì đến từ tứ quốc? Kiều tướng quân nói không sai. Gần đây, tứ quốc đã tấn công mạnh mẽ hơn. Tây Kinh không có thống soái. Người chết, bị thương rất nhiều, biên giới Tây Kinh càng lâm nguy. Ta hiểu. Ta sẽ khởi hành xuyên đêm đến Tây Kinh. Bổn cung đã để Triệu chỉ huy đi trước, dẫn 80% đại quân xông tới Tây Kinh. Thái tử, tại sao ngươi không thảo luận vấn đề này với ta? Xuất binh như vậy, vương gia để mắt tới. Nếu có phản loạn, ai sẽ bảo vệ kinh thành? Việc đó quan trọng hơn, không thể để mất Tây Kinh. Nếu Tây Kinh thất thủ, đại ngụy sẽ lâm nguy. Ngay cả khi hoàng thúc muốn ngai vàng, ta cũng không tin hắn lại dám ra tay vào thời khắc mấu chốt này. Người cứ đến đó, đừng lo lắng. Tại thời điểm này, thái tử phải bảo trọng. Chờ cho đến khi ta đẩy lùi tứ quốc, sẽ nhanh chóng quay về. Đi đi. Vương gia, thái tử không sẵn sàng ký các cuộc đàm phán hòa bình. Vì hắn không muốn ký, vậy ta cũng không cần để ý nữa. Bây giờ biên giới Tây Kinh đang nguy hiểm nhất. Kiều Thiên Thần và Triệu chỉ huy đã đến phòng thủ ở đó. Vương gia, đây là thời điểm tốt nhất. Bản vương đã lên kế hoạch trong nhiều năm, lần này phải thành công. Thông báo người của ta, chặn cổng hoàng cung lại, kiểm soát tất cả các con đường quan trọng vào cung điện. Vươn lên. Hành động. Người có biết hoàng thúc muốn ngồi trên chiếc ghế này phải đợi bao lâu không? 30 năm. Ha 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 hờ. Hôm nay cuối cùng ta đã có được điều ước của mình. Ha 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 hờ. Chiếm đoạt ngai vàng. Gia tộc bị cắt xén. Triệu Trân, người sẽ bị lịch sử lên án vì tội phản quốc, vạn kiếp bất phục. Cháu ngoan. Thắng làm vua, thua làm giặc. Người vẫn còn quá ngây thơ. Ha ha, ha ha. Triệu vương gia. Người hạnh phúc quá sớm rồi. Kiều Thiên Thần. Người không chết ở Tây Kinh sao? Lũ khốn đó sao có thể giết được ta? Vương gia, người từ thông tứ quốc đã trao cho tứ quốc quân lương ban đầu thuộc về đại ngụy. Một tay mưu tính chiến tranh biên giới. Cuộc sống của người dân nơi biên giới bị tàn phá.
Triệu Chân, ngươi chắc chắn sẽ chết. Thiên Thần, Phụ Hoàng từng muốn ngươi trở thành hoàng đế của Đại Ngụy, lẽ nào ngươi không muốn? Làm hoàng đế mệt mỏi biết bao. Bận rộn mỗi ngày. Không thể, ta không thể. Kiều Thiên Thần. Kiều Thiên Thần, còn nhớ tới ta không? Tập phim hôm nay đến đây là kết thúc. Cảm ơn vì đã xem. Đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để cập nhật các video mới nhất trên kênh.